Alo, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi bắt đầu vào bài số 2 trong chương trình của Photoshop. Và trước khi vào bài 2 hôm nay thì mình sẽ nhắc lại những cái lệnh rồi những cái kiến thức của bài cũ hôm trước chúng ta cần phải nắm là cái gì. Thì các bạn để ý vào đây cho mình. Thứ nhất là cái bài mà chúng ta đi qua được bài 1, chúng ta đi rất dài và đôi lúc mà chúng ta còn chia sẻ nhau kinh nghiệm. Thì các bạn lưu ý cho tôi là cái việc tạo file. Thì các bạn ấn vào New File cho mình. Và khi ấn vào New File thì ngay lập tức nó sẽ ra một cái bảng các bạn lựa chọn. Thì các bạn quan tâm đến một cái việc như sau cho mình là cái kích thước của cái thiết kế của chúng ta là gì. Và nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta ấn vào kích thước là 1200, cái tên là tên file thiết kế của các bạn. Thứ hai là kích thước chiều ngang của các bạn. Thứ hai nữa là chiều cao của các bạn. Và tất nhiên chúng ta phải tính theo đơn vị là pixel. Bởi vì chúng ta xác định rằng đây là những ấn phẩm làm trên online. Còn nếu bạn quay dọc đi thì các bạn sẽ làm cho chúng ta những sản phẩm online tiếp theo. Nhưng chúng ta sẽ ứng dụng trên một vài cái phiên bản như là có thể thiết kế cho TikTok, có thể gắn giỏ hàng, có thể thiết kế những cái chương trình sự kiện truyền thông online của các bạn. Đó nhá. Và tiếp theo nữa thì ở đây các bạn để ý cho tôi là những cái gì làm online thì các bạn để pixel, và những cái gì làm cho in ấn thì các bạn để cm giúp tôi. Đấy, nó rất là đơn giản như vậy thôi. Vậy thì chúng ta đã chốt qua cái giá trị về kích thước chiều nằm ngang và chiều nằm dọc của các bạn. Rồi, và tiếp theo nữa, cái độ resolution của các bạn là độ phân giải, chính là cái chất lượng của ảnh ấy. Thì đôi lúc những cái mạng của các bạn làm trên online thì người ta cũng không còn quá chất lượng đâu. Bởi vì nếu quá chất lượng thế cũng chả để làm gì cả. Mà khi làm như vậy thì đôi lúc cái việc mà các bạn lát vào trang rồi cái mạng của các bạn yếu thì như vậy cái đường truyền kém nó dẫn đến cái trường hợp là lát cái ảnh lâu thì ngay tức là chúng ta sẽ không xem được nhiều được, không nhìn được, và tất nhiên là khách hàng người ta sẽ chọn các đối thủ khác, chọn sang những cái đường link website khác. Đó. Vậy nên là thường tất cả những giá trị online người ta sẽ để là 72 đến 150, hoặc nếu các bạn làm dành cho in ấn thì các bạn sẽ để là 300 đổ lên. Đây, các bạn nhìn nhé, để ý này, nếu tôi ấn vào web này, nhìn này, ấn vào web. Và sau khi ấn vào web ngay tức nó mặc định cho chúng ta là 72 thôi. Đó, cái này không phải tôi tự nghĩ. Mà đây là một sự trải nghiệm của phần mềm người ta đã làm cho các bạn rồi. Các bạn sẽ biết là nó sẽ lộ trình tương thích như thế nào với những sản phẩm về sau. Đó, rồi ok, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với giá trị làm sao. Tôi sẽ chọn vào pin. Và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn này, in ấn thì chúng ta đã để 300. Nó sẽ mặc định cho các bạn 300. Và tất nhiên khổ giấy của các bạn sẽ có A1, A2, A3, A4. Nó rất rõ ràng cho các bạn rồi. Và tiếp theo nữa thì đây là tôi nói cho các bạn biết là tôi sẽ chọn là pixel này. Pixel nhé, 8 inch thì nó sẽ bằng 2550. Ôi trời ơi, to kinh khủng luôn. Và tất nhiên là máy mà các bạn chỉ cần sai về mặt kích thước thôi, sai về mặt đơn vị tính thôi, thì nói thật cho các bạn biết, bạn làm treo là cái chắc nha. Nên có nhiều người nên để ý việc này nó quá đơn giản. Nhưng hãy nhớ một điều rằng tôi nhấn mạnh cái phần này là hãy chọn đúng đơn vị theo thiết kế của mình. Vậy thì tôi sẽ để lại là 1200. Và tiếp theo tôi sẽ để là 600, giống như vừa rồi tôi cho các bạn xem. Và tất nhiên tôi sẽ để là 150. Ok, và sau khi đã làm xong thì ngay tức là sẽ có một giá trị cho các bạn là chiều ngang, chiều cao, độ resolution, đó, độ phân giải của chúng ta là 150. Hệ màu của chúng ta thì nó có tiêu chí là tất cả những cái gì giá trị online thì các bạn làm cho tôi, đó là phiên bản RGB. Còn phiên bản thứ hai là 8 bit, là chế độ ứng dụng nhiều nhất trên phiên bản Photoshop của chúng ta và dùng được tất cả các loại hiệu ứng. Background của chúng ta là màu trắng và tất cả những thông số chúng ta đi từ trên xuống dưới là xong. Các bạn nhớ cho tôi cái điều đó. Và sau khi đã làm xong thì các bạn hãy chọn cho tôi ấn vào phần grid là xong. Cả nhà mình nhìn được điều này chưa nhỉ? Alo? Cả nhà? Alo? Thấy rồi thầy ạ. Ok, thế là tôi đã nói rất kỹ cái phần này rồi. Và sau khi làm xong thì các bạn để ý cho tôi là một tấm ảnh hay là một file thiết kế khi vào rồi chúng ta muốn kiểm tra lại kích thước của chúng ta ra sao. Đó. Có nhiều bạn thì có thể hỏi tôi là thầy ơi, em muốn biết là cái kích thước ảnh của mình ra sao. Thì các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào image và tôi chọn vào Alt Ctrl Y ngắn, là có nghĩa là image size. Vấn đề khi ấn vào image size xong nha thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ cho các bạn đơn vị của chúng ta là kích thước chiều dài, chiều rộng và chiều cao. Các bạn có thể tăng lên bằng cách các bạn tích vào đây thì ngay tức nó có biểu tượng khóa thì nó sẽ tăng chiều ngang thì chiều cao cũng tăng theo. Đấy, thế thôi, đơn giản vậy thôi. Rồi.
Thì hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn biết rằng là khi mà đến cái phần bài này, chúng ta sẽ phải vừa nhớ lại kiến thức bài cũ là cách tạo layer sao, đổ màu ra sao, cách biến chuyển về bố cục ra sao. Thì các bạn để ý vào đây giúp tôi một tí. Nào, các bạn nhìn vào đây. Cái này phải làm rất kỹ, làm rất nhiều lần thì sau này các bạn sẽ rất khá. Chúng ta ấn vào F7. Chính là bảng điều khiển layer, hay chính là gọi là bảng quản lý layer trong cái phần Photoshop của chúng ta. Thì vào việc đầu tiên của chúng ta là tích vào biểu tượng gì? Cái khóa. Và sau khi đã có cái khóa xong thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nó liên quan đến việc như sau. Nào, cái background đầu tiên của thiết kế nó có thể là một cái màu nào đó, hoặc nó có thể là ảnh, và cũng có thể nó là chữ. Trong ảnh thì có thể là ảnh thiên nhiên, ảnh cây cỏ, ảnh con vật, ảnh trừu tượng 3D, nhưng cũng có thể là những cái ảnh chất liệu mà các bạn tự tạo ra. Cái ảnh thì các bạn nhớ một điều rằng nó có rất nhiều nguồn, các bạn có thể lên trên mạng vào Google search, vào Pinterest search, rồi vào FreePic search, các bạn tìm kiếm mang về đây. Miễn sao cái background nhớ một điều rằng nếu là màu thì nó phải tương thích với thương hiệu của chúng ta đang thiết kế. Nhớ nhá, đã là màu thì phải tương thích với thiết kế của chúng ta. Phần thứ hai, background của chúng ta nó phải có chiều sâu, và phần thứ hai nó phải có giá trị về tương phản. Tất nhiên nó vẫn phải đi theo màu, nhưng nó gặp một cái vấn đề là khi chúng ta chọn một cái màu nào đó thì nó sẽ gặp cái vấn đề là cái ảnh của chúng ta không hợp với cái phiên bản nội dung thiết kế chúng ta đang đưa ra. Thì các bạn phải dùng cái phương pháp là biến đổi màu cho background và làm sao cho nó phù hợp. Ok, thì lúc này tôi nói cho các bạn việc đầu tiên là để muốn làm ra một cái giá trị đổ màu cho background, bạn hãy chọn cho tôi một cái vấn đề như sao. Chọn theo bản năng. Chọn theo bản năng nghĩa là sao ạ? Có nghĩa là chúng ta chọn vào một cái màu, được không ạ? Chúng ta chọn vào một cái màu và chúng ta chỉ vào cái màu vị trí nào mà chúng ta thấy là nó hợp với mắt của mình, mình thích cái màu này thì mình chọn, được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là đây là dải màu của chúng ta, nó có đi từ đỏ đến cam, đến vàng, đến xanh lá cây, đến xanh dương, đến xanh cobalt, rồi đến xanh blue, đến màu tím, rồi để đến màu hồng, rồi cuối cùng lại về màu đỏ. Thì tùy theo tính chất của các bạn. Nhưng nhớ một điều rằng là trong nguyên tắc về thiết kế, các bạn có hai sự lựa chọn cực kỳ thông minh, đó là background màu sáng, nhớ nhá, hoặc background màu tối. Em biết tại sao không ạ? Cả nhà mình biết tại sao không ạ? Alo. Alo, alo. Nào, các bạn ơi, các bạn có nghe được mình nói không nhỉ? Có thầy ơi. Các bạn biết tại sao mà trong cái nguyên tắc thiết kế của chúng ta là một là background chúng ta nên chọn màu đậm, hai là chúng ta chọn màu sáng không? Các bạn biết tại sao không? Dạ theo em là khi mà mình chọn những cái nền chữ thì nó sẽ dễ chọn cho mình, hoặc là những cái phần trang trí khác nó dễ chọn cho mình. Ok, đúng, chính xác. Và các bạn lưu ý cho tôi rằng là có nghĩa là khi thiết kế thì mình hãy đưa mình vào cái trạng thái là làm dễ nhất. Dễ nhất nghĩa sao? Nếu background màu đậm thì mình sẽ chọn là chữ, rồi hình ảnh màu sáng thì nó rất là dễ dàng và tương phản nó mạnh. Nó giúp cho chúng ta cái phiên bản thiết kế của chúng ta tốt hơn. Đó, và ngược lại. Đó nha. Nhưng có những trường hợp sau này khi bạn đi thiết kế, bạn sẽ gặp vấn đề là khách hàng người ta không cho mình sự lựa chọn đó. Thì chúng ta phải xử lý bằng các công đoạn. Ví dụ các bạn có thể xử lý bằng bóng, xử lý bằng viền, hay xử lý bằng cái điều gì đó. Nhưng tóm lại tương phản phải mạnh. Nên tương phản là một trong giá trị yếu tố cho việc thiết kế đồ họa của các bạn. Phải cực kỳ kỹ giữa sắc độ là đậm nha. Rồi, vậy thì lúc này tôi sẽ chọn cho các bạn một cái màu, đó là màu đậm, tím đậm. Và sau khi tôi ấn OK xong thì tôi đã chọn màu xong. Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu bằng lệnh là ấn vào nút ALT. ALT là An. Ấn chặt phím An và ấn nút Delete là bài trước. Tôi đang nói cho các bạn ấn Delete. An Delete là đổ màu phía trên. Khi đổ màu phía trên như này thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau, là có nhiều bạn ấn bảo là thầy ơi em ấn An Delete nó không có được. Thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn sẽ liên quan đến cái chỉnh sửa cái Unikey, là cái chế độ mà để tiếng Anh hay tiếng Việt là một này. Thứ hai, không thì các bạn dùng phím tắt cho tôi là ấn chặt phím Alt và phím Shift cùng một nút. Sau đó bạn sẽ dùng lệnh lại như bình thường, được chưa? Cách thứ ba là trên máy của các bạn nó có một cái chữ FN,
thì đôi lúc một số máy là nó bắt mình là ấn vào, ví dụ Alt Delete là đổ màu phía trên, nhưng mà nó bắt mình là ấn Alt Fn Delete. Thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ phải làm sao ạ? Chúng ta phải tắt chế độ của Fn đi bằng cách như sau, là mình tắt chế độ đấy, không muốn dùng ba cái phím nó làm gì nó khó khăn, thì các bạn sẽ ấn vào nút Fn cho tôi và ấn nút ESC ở góc màn hình cho các bạn nhá. Có nghĩa là chúng ta loại bỏ cái chế độ đó là chữ Fn đó đi, thì chúng ta ấn lệnh như bình thường, bởi vì một số máy chúng ta dùng như vậy, được chưa? Rồi tôi quay trở lại với cái vấn đề tạo ra background. Thì cái background này nó là màu đậm, thì các bạn đặt logo màu sáng, logo cái gì đó, hình ảnh sản phẩm đều có giá trị rất dễ về text, về hình ảnh, về con chữ hay về đó. Rồi background tôi đã nói cho các bạn, đầu tiên background là màu bệt, sau đó các bạn có thể chọn cho tôi một cái background có thể là màu vàng, được chưa? Và tất nhiên chúng ta dùng Alt Delete đó, đây là cách nha. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, các bạn có thể chọn cho tôi những cái màu xanh dương đấy, ví dụ như này, Alt Delete. Đây là 3 cách. Vậy thì thầy ơi, có cách nào mà em không cần phải Alt Delete không? Thì các bạn để ý sang bên tay phải cho tôi, đây là phong cách làm nhanh, và sau này chúng ta có thể chỉnh sửa màu một cách rất dễ dàng. Bằng cách ra sao? Thì các bạn sẽ nhớ cho tôi cái biểu tượng hình tròn chia đôi, hình tròn chia đôi nhé. Đó. Thì trong cái phần này khi sổ lên thì nó có biểu tượng là solid color. Solid color là giá trị là tạo ra một tấm màu ở phía trên cho các bạn. Và sau khi chọn tấm màu rất hay là bạn chỉ đến đâu thì hình nó sẽ được lên đấy. Đó, các bạn nhìn nhá, chỉ đến đâu được lên đấy. Và các bạn muốn chỉ đến phần nào thì nó được luôn, nhìn này. Đó. Rồi bạn không thích thì bạn làm sao? Bạn muốn đổ màu khác, bạn tích vào đây. Bạn hãy chọn cho tôi một cái màu khác được luôn. Bạn tích vào đây, bạn sẽ chọn một cái màu khác, nó sẽ rất là nhanh cho các bạn. Đó. Đấy là phương thức, đấy là cái cách thức, nhưng nó sinh ra một cái biểu tượng, một cái hình ô vuông bên cạnh là mặt nạ, thì chúng ta chưa học đến cái đó, thì sau này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn, được không ạ? Alo, cả nhà mình nhìn được điều này chưa nhỉ? Alo, alo, các bạn hiểu về cái cách tạo màu cho tôi chưa? Rồi thầy ơi. Rồi. Vậy thì cái cách tạo màu background này là màu 2D, màu bệt, và nó không có sắc độ. Không có sắc độ nghĩa là sao? Nó không có đậm nhạt, đúng không ạ? Không có sáng tối. Và chính vì cái màu bệt này buộc là các bạn tạo khung hoặc tạo nền nó phải tạo ra tính chất, nó phải có xa gần đậm nhạt khác nhau. Thì đã là xa gần đậm nhạt khác nhau thì cái phương thức số 2 các bạn sẽ tạo cho tôi background. Đó là background từ ảnh. Các bạn nhớ nhá, background từ ảnh. Thì để muốn background từ ảnh thì các bạn phải làm sao ạ? Các bạn sẽ phải ấn vào lệnh là Ctrl O để mở một cái file ảnh ra. Được chưa? Chúng ta sẽ đi đến phần số 2, background bằng ảnh. Được chưa? Nào các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ chọn là file và tôi chọn vào Ctrl On là background bằng ảnh. Chúng ta đi rất chậm nhưng tôi đảm bảo cho bạn đi đến đâu chúng ta được đến đấy. Và đi đến đâu tôi sẽ cung cấp cho bạn một lượng kiến thức để các bạn có thể làm về thiết kế được. Nào các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi chọn vào ổ E và tôi chọn vào phần thư viện ảnh. Đây là thư viện thần thánh. Ok, chúng ta sẽ chọn xuống dưới một tí. Trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi luôn luôn sưu tầm ra một cái background, và cái background bạn hãy chọn cho tôi từng hạng mục. Ví dụ background cho kiến trúc xây dựng, background cho mỹ phẩm, background hoa lá, background đen trắng, background liên quan đến bút, background liên quan đến cây cối, background liên quan đến trừu tượng, background liên quan 3D. Có nghĩa là mình luôn luôn phải có tư thế là tạo ra các folder đấy để làm sao đi sưu tầm về. Để làm sao? Để chúng ta có thể làm sao thiết kế chúng ta không phải dựa vào ai cả. Chúng ta chỉ làm giàu cho bản thân của mình thôi. Ok, thì lúc này các bạn sẽ có một cái lệnh là texture. Và các bạn sẽ có một cái gọi là texture color. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là chất liệu background của tôi đây ạ. Và các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ chọn cho nó một cái background như sau. Rồi tôi chọn một cái background như thế này. Và khi mà tôi đã có một cái background xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái tấm ảnh của chúng ta vừa có chất liệu lại vừa có sáng tối, bởi vì ở giữa của chúng ta là màu sáng, còn xung quanh của các background là màu tối. Cả lớp mình có nhìn thấy điều này không ạ? Alo? Rồi thầy ơi. Rồi thầy ơi. Vậy thì với cái tiêu chí một cái background như này thì mọi người có thể nghĩ rằng nó hợp với đàn ông hay phụ nữ ạ? Cả nhà mình cho ý kiến ạ. Hợp với nam ạ. Hợp với nam, nhưng mà hợp với lĩnh vực gì của nam ạ? Hợp với thời trang hoặc là trang sức à?
Thời trang sức có thể là liên quan đến đồng hồ, đúng không ạ? Nó có thể liên quan đến áo vest. Đấy, ví dụ như thế, có thể liên quan đến giày được không các bạn? Alo? Đúng rồi. Ok. Thì các bạn nhớ cho tôi một điều rằng là cách chọn background thì trong đầu sau này đi tìm những cái background thì các bạn cũng sẽ thấy là đôi lúc mình nhìn thấy một cái ảnh và cái ảnh này rất hợp với nam này. Ok, chọn vào và tải về máy của mình để sau này mình làm thiết kế liên quan đến nam giới thì ít nhất thì chúng ta còn có cái kho thư viện là background dành cho nam, được chưa? Ok, và lúc này các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ dạy cho các bạn để tạo ra background nhá. Nào, trong cái bản thiết kế đầu tiên, đây là phiên bản thiết kế của mình và đây là cái tư liệu để mình dùng thiết kế. Thì mình muốn đưa tư liệu từ bên này sang bên kia thì bằng cách nào? Người ta có cách như sau. Các bạn số 1, bạn thu nhỏ lại cái khung hình cho mình. Ctrl cộng và Ctrl trừ. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình. Yên tâm một điều rằng thầy Khánh sẽ nhắc 100 lần, nếu bạn quên thì chắc có lẽ là tại bạn chứ không phải tại thầy Khánh. Nha. Nào, các bạn ấn vào Ctrl A cho tôi là chọn hết. Bước 2 Ctrl C là copy và bước số 3 là các bạn sẽ để vào cái phần này. Chọn sang là Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy cái ảnh và Ctrl gì? Sang bên phía thiết kế thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Và lúc này cái ảnh chúng ta đưa sang để nó có thể là bị to hoặc có thể bị nhỏ. Nếu to như này thì chúng ta hãy thu nhỏ lại. Lúc này chúng ta quản lý rất dễ và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T cho chúng ta và thu nhỏ bằng cách cầm góc kéo về. Với cái phiên bản CC 2021 đến 22 đến 23 đến 20 chẳng hạn thì các bạn nhớ một điều cho tôi là khi thu nhỏ kích thước của một đối tượng không cần phải giữ bất cứ một thứ gì hết. Tự khắc nó sẽ là đồng giảm cho bạn, bởi vì càng ngày tính năng của Photoshop đời mới sẽ hỗ trợ cho dân design chúng ta làm việc một cách dễ dàng hơn. Ok, và lúc này các bạn sẽ kéo từ dưới lên trên cho tôi. Và lúc này tôi đã có một cái background. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái điều này chưa nhỉ? Dạ thấy rồi ạ. Rồi thầy ơi. Rồi, đấy là giá trị tôi vừa chia sẻ cho các bạn, được chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ bỏ qua cái background này. Hoặc là chúng ta để nguyên đi, chúng ta ấn vào Ctrl On lần thứ 2. Với Ctrl On lần thứ 2 như này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng chúng ta sẽ đưa đến một số cái cảm xúc, một số cái nghệ thuật. Các bạn có thể chọn những cái như thế này. Mọi người có nhìn thấy chất liệu này chưa? Alo? Rồi thầy ơi. Thì nhớ một điều rằng là đối với những cái dạng chất liệu như này thì khi bạn làm với những ngành nghề nó góc cạnh, ví dụ các bạn có thể làm xe đua thì không, cách background này nó cũng rất là hợp, bởi vì sao? Nó cũng khá là bụi bặm. Rồi tính chất thời trang bụi bặm đường phố thì bạn có thể chọn cái này. Đó. Rồi bạn có thể thiết kế một cái poster cho rapper, nhưng cái chất liệu này tôi sẽ làm cho chữ chẳng hạn. Đấy, ví dụ thế. Rồi tiếp theo, Ctrl O. Chúng ta sẽ đi đến ổ D và chúng ta có tài liệu. Và tài liệu này thì chúng ta có phần là chưa lọc. Và tất nhiên là chúng ta sẽ có một cái background. Và trong phần background thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nó có rất nhiều kiểu. Các bạn nhớ nhá. Ví dụ tôi chọn vào một cái background trông rất là nhẹ nhàng. Mọi người nhìn cái này chưa? Alo? Rồi thầy ơi. Rồi ạ. Với cái background này thì lại hợp với giá trị làm cho ai hả? Alo? Làm cho nữ. Làm cho nữ. Vậy thì có thể làm cho mỹ phẩm được không? Có. Rồi, cái này có thể làm cho trang sức nữ được không? Dạ được. Làm cho nước hoa được không? Được ạ. Đấy, thì có nghĩa là bạn phải tìm những cái chất liệu như thế này. Được chưa? Rồi sẽ có những người câu hỏi bác Tẩy ơi, thấy tại sao thầy lại tìm được cái này? Thì rất đơn giản, bạn vào Google. Cả lớp mình biết Google chứ ạ? Vâng ạ. Sau đó thì trong cái phần Google nó có mục là tìm theo từ khóa và tìm theo ảnh. Nó có cái máy ảnh bên cạnh cái Google ấy, các bạn tích vào cái máy ảnh đó. Bạn tải cái ảnh này lên giúp tôi. Thì ngay lập tức nó sẽ tìm đến những cái thuộc tính ảnh giống như vậy thì bạn sẽ là liên quan đến trang web. Thì trang web nào liên quan cái đó, ví dụ tôi hay chọn theo Pinterest và tôi sẽ chọn theo Pinterest như này thì nó rất là nhiều. Bảo nhưng mà thầy ơi, Pinterest thì cái ảnh nó chất lượng nó kém. Thì làm thế nào chất lượng nó to? Các bạn có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo? Rồi ạ. Vậy thì cái chất lượng mà ảnh mà nó bé thì mình thay đổi kích thước thôi.
Bởi vì đây là bạn có thấy là cái chất liệu tôi đưa cho các bạn nó khá là theo kiểu màu nước, nó theo kiểu nghệ thuật sơn xiếc thứ, thì đâu cần phải rõ đâu, nó không phải mặc người đâu. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên các bạn có thể tăng cái giá trị kích thước nó lên bằng cách image size, được chưa? Là một. Phần thứ hai, các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị là có thể là filter. Chúng ta chọn vào biểu tượng là, ở đây nó có một thuộc tính cho các bạn là filter, thì ở đây nó có một thuộc tính là camera. Các bạn nhớ là thay đổi kích thước lớn rồi thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái camera raw filter. Và sau khi chọn vào camera raw filter xong thì các bạn có thể làm cho cái ảnh nó mượt mà hơn, nó theo kiểu không phải thiên về quá chất liệu nữa. Đây, các bạn sẽ nhìn vào cái bảng này cho tôi. Thì trong cái bảng camera raw filter này, nó sẽ đưa cho các bạn đến những trạng thái quản lý theo chiều dọc basic. Nhìn thấy chưa? Basic là quản lý về hệ màu, bạn có thể chỉnh trực tiếp trong giá trị này, có thể chỉnh độ nhiệt của màu, độ sắc nét của đối tượng. Thì theo tính chất exposure là độ tương phản về ánh sáng. Đó. Nhưng nó có một cái phần detail, detail chính là phần chi tiết. Cái này nó sẽ làm cho giá trị là các bạn có thể làm mịn da được. Ví dụ các bạn sẽ tích vào đây noi cho tôi, ví dụ sáp, các bạn kéo này. Và lúc này sau khi kéo xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị là phóng to. Chúng ta sẽ nhìn thấy, ví dụ đây nha, các bạn nhìn chưa? Ok, tôi sẽ chọn color, tôi kéo lên cho các bạn. Các bạn có thấy là cái bên tay phải chúng ta sẽ mềm hơn không ạ? Alo? Cả nhà mình nhìn cái này chưa? Vâng, rồi ạ. Và cái này nó tự nhuốm thành màu nước cho các bạn. Còn khi cái này bạn tăng lên thì nó tự khắc nó sẽ có chi tiết cho các bạn. Nhìn thấy chưa? Tăng chi tiết này này. Nhưng lúc này tôi muốn làm mịn da thì các bạn sẽ dùng cái phương pháp này cho tôi. Đây là một trang pháp. Và sau khi ấn OK thì bạn đã có một cái chất liệu mới cho thiết kế của chúng ta, trông nó mềm mại hơn. Những cái đường ảnh biên nó không còn quá là bị gai góc nữa thì các bạn có thể chọn phương pháp này. Và cũng tương tự như vậy, lại ấn vào Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế và Ctrl V cho các bạn. Được chưa? Và lúc này thì đối tượng to quá thì chúng ta kéo vào thôi, kéo này. Đấy, thấy chưa? Kéo. Và tất nhiên là chiều cao của một đối tượng thì các bạn lưu ý cho tôi đó là gì? Đây. Đấy nhá, tôi nói cho các bạn được rồi. Tôi đã có hai cái background và sau khi đã có hai background thì tôi tắt bỏ hai cái này đi. Đó, vậy thì đấy là một trong những cái cách xử lý đầu tiên mà các bạn làm về thiết kế là gồm có loại là nền background là màu thường. Loại thứ hai là bạn có thể dùng ảnh, thì ảnh có thể là dành cho phái nam và dành cho phái nữ của các bạn. Vậy hãy tìm những cái nền hoa đá, nhưng tránh trường hợp là tất cả background này không bao giờ được phép lấn át thành chính. Đấy mới là vấn đề. Ok, lúc này thì tôi sẽ chọn cho các bạn về cái cách tạo hình. Thì hôm nay chúng ta sẽ liên quan đến một cái vùng chọn. Các bạn sẽ học về vùng chọn cho tôi, được không ạ? Tôi tắt bỏ hai cái này đi nhé. Rồi, vùng chọn này. Vùng chọn hôm nay chúng ta sẽ làm quen với giá trị đó là vùng chọn hình vuông. Và vùng chọn thứ hai của các bạn đó là vùng chọn hình tròn. Các bạn có thể chọn lựa hai cái này. Và chúng ta sẽ làm quen với giá trị vùng chọn bằng cách là tôi tích vào đây. Tôi sẽ tạo hình bằng hình vuông của tôi. Mà tạo hình bằng hình vuông thì bằng cách nào? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Bước đầu tiên là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị là giữ shift, kéo ra một cái như thế này. Nhìn thấy kéo ra cái như này chưa? Sau khi kéo ra thì giữ shift thì nó vẽ thành vùng chọn hình vuông rồi, thì bạn nên lập ra một layer mới giúp tôi. Bởi vì nguyên tắc của chúng ta là gì? Cứ có một vùng chọn sẽ có một layer mới. Có một layer mới sẽ có một đối tượng mới trên nó để chúng ta quản lý. Thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng sau khi tôi tạo ra vùng chọn thì tôi sẽ đổ màu layer 3 của tôi dùng lệnh là ấn vào phím Alt, ấn nút Delete. Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl D cho các bạn, thì lúc này tôi đã có một tấm ảnh cho các bạn. Và cái hình này đang chia đôi cho các bạn, đây bố cục chia đôi cho các bạn này, nhìn thấy chưa? Vậy thì nếu bên này là một giá trị, nhớ nhá, các bạn nhìn này, bên này là một giá trị mà các bạn liên quan đến phần ảnh thì bên này sẽ là text. Bên này có ảnh mà ảnh của chúng ta đang vẽ những cái khung như này thì ảnh trong khung thì text sẽ ngoài khung, nên tương phản giữa trong và ngoài nha. Còn nếu mà các bạn muốn rằng cái giá trị của chúng ta đạt cái tiêu chí về tỷ lệ, nhớ nhá, tiêu chí về tỷ lệ, thì bạn có thể lựa chọn những cái việc như sau. Đầu tiên các bạn có thể ấn vào lệnh cho tôi bằng cách nhìn này. Cũng giống như chữ hôm trước tôi dạy về tỷ lệ vàng, thì cái này cũng có tỷ lệ vàng cho các bạn. Nhưng lúc này chúng ta sẽ tương đối thôi. Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau là Ctrl T. Ctrl T chính là thay đổi kích thước của đối tượng. Bằng cách nó sẽ tạo ra các đầu điểm neo cho các bạn để các bạn có thể thay đổi. Ví dụ kéo từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, từ trái qua phải.
Lúc này các bạn có những cái sự lựa chọn như sau là các bạn có thể kéo một đối tượng sang phải hoặc kéo một đối tượng sang trái. Ví dụ tôi giữ shift tôi kéo vào đây. Tại sao tôi lại kéo vào đây? Được chưa? Và sau khi kéo vào đây xong thì các bạn nhớ một điều rằng là giữ shift là theo điều một cạnh. Nhưng chúng ta có thể giữ shift thêm một lần nữa thì ra góc chỗ này này. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Nó xoay này. Nhưng giữ phím Ctrl thì lại thay đổi một cái đối tượng của chúng ta. Ví dụ chúng ta góc này chúng ta kéo như này. Ctrl nhá. Giữ Ctrl kéo ở đây. Được chưa? Và giữ Ctrl thì kéo ra đây nó được như này các bạn ạ. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Alo. Dạ rồi thầy ơi. Và với cái cách như thế này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là nó khá là giống với phiên bản của cái việc mà chúng ta làm input, cũng giống như đây là một phiên bản là chúng ta có thể làm cho bất động sản, làm cho xe cộ, làm cho những thương hiệu nam giới. Ok. Và sau khi đã làm xong như này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là gì? Trước khi thiết kế chúng ta phải chọn thương hiệu là gì? Thương hiệu của chúng ta là hình tròn hay hình vuông? Đây ạ, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một điểm. Tôi lại giữ shift. Tại sao thầy ơi, thầy lại chọn một cái vùng chọn nó bé hơn? Bởi vì nguyên tắc của chúng ta luôn luôn phải có to, vừa và bé. Cái này phải nhiễm vào đầu để chúng ta thiết kế. Và chúng ta sẽ có một giá trị căn chỉnh này. Cái này to này, cái này nhỏ này. Cái này nhỏ này các bạn có thể để giá trị đó là logo. Các bạn lại lập ra một layer mới. Bởi vì khi có vùng chọn sẽ có một layer mới. Và có layer mới thì lúc này tôi sẽ tôi chọn một cái sắc độ khác cho các bạn. Để thể hiện rằng sáng tối. Giữ phím Alt Delete các bạn sẽ nhìn thấy đồ màu phía trên. Được chưa? Rồi, Ctrl D. Sau khi Ctrl D xong thì các bạn sẽ nhìn thấy có một cái hình này, nhưng cái hình này lại không khớp với cái hình này. Thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi ấn vào Ctrl T giúp nhé. Nhìn này. Chúng ta sẽ chọn vào đối tượng ở phía trên. Và sau khi chọn đối tượng phía trên thì các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi thì lúc này giữ phím Ctrl để chúng ta kéo ra. Và trong quá trình khi kéo như này nó bị run rẩy thì các bạn giữ Shift cho tôi thì nó sẽ thẳng hàng. Giữ Shift là thẳng hàng nhá, nhìn thấy chưa? Và nhớ cho tôi một điều rằng là cái khoảng không nhìn đôi lúc cái này bằng mắt tất nhiên nó không chính xác. Nhìn thấy này chưa? Một cái, hai cái. Các bạn sẽ nhớ cho tôi đó là phải cực kỳ song song với nhau. Và sau khi song song rồi thì chúng ta giữ phím gì? Chúng ta giữ phím góc và chúng ta không cần phải giữ cái gì hết. Chúng ta thu nhỏ lại bởi vì đây là vị trí mà logo tôi sẽ đặt. Nếu các bạn muốn đặt chiêu thức mà nó tốt hơn thì các bạn có thể làm cho tôi hình thức như sau. Bạn có thể kéo sang trái, kéo sang phải, miễn sao cái hình nó ăn vào cái tỷ lệ là bằng 1/3. Còn cái thật hình bên ngoài là 2/3. Tùy theo tính chất bạn mong muốn là gì nhá. Ok, mọi người hiểu đến đoạn này chưa? Ok, mọi người. Rồi thầy ơi. Rồi, sau khi ấn Enter xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái miếng hình. Rồi, bật chợt tỉnh rằng bảo là có những khách hàng bảo là em ơi em thay cái màu đấy cho chị. Em hãy chọn màu khác cho chị thì người ta có cách nào không ạ? Thì các bạn nhớ nhá, để muốn đổ màu cho một đối tượng sau khi đã đổ màu xong hoặc là thay màu cho một đối tượng thì chúng ta làm một cách nào thì các bạn ghi cho tôi cách thay màu đối tượng. Được chưa? Thì trong cái phiên bản của chúng ta nó có một cái này đó là giữ phím Ctrl và tích thẳng một cái ảnh thu nhỏ. Đây giữ chặt phím Ctrl trên bàn phím và tích vào cái ảnh thu nhỏ như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó quay trở lại vùng chọn của chính cái đối tượng đó. Và sau khi quay trở lại vùng chọn đối tượng đó thì các bạn chỉ việc dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào. Tôi muốn dùng cái giống màu background thì tôi tích vào đây một cái. Tôi chọn đúng cái màu background. Được chưa? Dùng phím Y ngắn chỉ vào màu background. Và sau khi chọn xong thì các bạn giữ phím Alt Delete cho tôi thì ngay tức màu chúng ta đã đổ lại. Nhưng sau khi đổ lại thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là cái phương pháp này đây không phải là phương pháp tối ưu. Có nghĩa giờ nó vẫn còn một nửa pixel bên ngoài viền này. Các bạn có nhìn cái điều này không ạ? Alo. Alo. Có ạ. Đó. Vậy tôi mới đưa cho các bạn là nhưng có những trường hợp dùng cái phương pháp đấy rất hiệu quả nhé. Không phải phương pháp này. Nào, để muốn đổ màu cho một đối tượng thì trong trường hợp này các bạn để ý quan trọng này. Nhìn này, để muốn đổ màu chính xác, chúng ta dùng phương pháp bước 1 chọn vào layer. Bước 2 chọn vào khóa nền. Mọi người có nhìn thấy khóa nền không ạ? Alo? Rồi, thì cái phương pháp này là phương pháp tôi dùng rất là nhiều, tôi tích vào đây một cái. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi chọn đúng màu bằng phím Y ngắn chỉ thẳng vào màu. Bước 2 chọn vào Alt Delete là các bạn sẽ nhìn thấy không có đường viền bên ngoài. Cả nhà mình có nhìn thấy đường viền bên ngoài không ạ? Alo? Dạ không ạ. Không ạ. Được chưa? Rồi, vậy thì bạn hiểu cái đấy chưa?
Alo. Thì nói lại phần khóa hình nhá. Rồi thầy ơi. Ok em nha. Rồi. Rồi hiểu chưa? Tranh thủ ôm thằng nhỏ tí. Ok, xong chưa nhờ các bạn nhờ? Nhìn này, để muốn khóa nền, để muốn đổ màu một cách chính xác thì chúng ta sẽ tích vào biểu tượng khóa nền đây ạ. Em nhìn cái này chưa nhờ? Dạ rồi. Cái này khi mà khóa nền vào thì nó chỉ đổ màu vào đối tượng thôi, còn nền background nó sẽ không đổ. Nên chính vậy nó đổ rất chính xác nha. Còn sau khi mà các bạn bỏ cái nền này ra, bạn được quyền là tích vào để khóa nền lại, nhưng bỏ ra vẫn được như bình thường. Nếu bỏ ra nhài đổ thì nó đổ vào cả layer cho các bạn, thì đổ vào chính là cái màu nền của các bạn. Nhìn thấy chưa? Rồi, ok, sau khi đã xong nhá, nhìn này. Rồi em hiểu đoạn đấy chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi. Vâng, em hiểu rồi ạ. Rồi, tiếp theo này, từ một cái phiên bản này thì các bạn có nhìn thấy một cái tạo hình của thầy, thì cái hình của thầy có khác biệt không ạ? Alo? Vậy thì có nghĩa là bản thân là chúng ta dùng màu che giấu nhau cũng là một trong những cái phương pháp để tạo hình. Và với phương pháp này, tại sao thầy Khánh không nuôi cái này vào trong? Bởi vì cái hình này tôi đã xác định là sau này tôi sẽ làm nhân vật chính của hình ảnh. Mà đã là nhân vật chính của hình ảnh thì làm sao nó sẽ liên quan đến việc là nó phải đẹp, nó không bị cắt xén, nó không bị ảnh hưởng đến hình chính. Được chưa? Rồi tiếp theo cái hình này tôi nhân bản lần thứ hai, thì cái lệnh mà hôm trước tôi vừa dạy cho các bạn đó là Ctrl G. Được chưa? Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tôi có 2 layer 4 và layer 4 copy, tôi lại khóa nền lần thứ hai. Và riêng khóa nền lần thứ hai tôi lại dùng phím Y, tôi chọn đúng cái nền background là màu xanh này. Tôi đổ màu vào bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi chọn đúng màu. Và sau khi chọn đúng màu xong thì các bạn sẽ nhìn thấy lại quay trở về cũ, nhưng cái này tôi ấn vào Ctrl T. Tôi giữ phím Alt là đồng tâm, tôi thu nhỏ lại thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi vừa tạo hình ra một cái. Các bạn có nhìn thấy hình này không ạ? Alo? Dạ rõ à. Bản thân đấy, bản thân tại sao? Thế tại sao lại có hình này? Bởi vì background này nếu mà ẩn đi thì các bạn sẽ nhìn thấy điều đấy thôi. Mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Alo? Có à. Chẳng qua là nó có cái background này nên là cảm giác là nó bị thủng vào trong thôi, nhưng đây là nền 2D của các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí đấy, các bạn có thể được quyền chọn lựa cái vị trí này, giữ phím Alt, copy cái này hình mới này để giữ phím Alt. Vừa rồi Ctrl G để bây giờ là copy đó. Với cái phiên bản này thì các bạn nhớ cho tôi một điều như sau là tôi sẽ có một cái hình này. Tôi chọn một cái phương pháp, các bạn nhớ nhé. Tôi chọn phương pháp tôi đã khóa nền rồi. Tôi có thể thay đổi một cái màu khác liên quan đến cam. Đấy, chúng ta cứ lần lượt chúng ta tạo hình bằng giữ Alt Delete. Sau đó sau khi đã có xong tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào đối tượng và giữ Alt, tôi copy ra, đây là phương án số 2. Tôi giữ phím Alt, copy, đây là phương án số 3. Được chưa? Và tất nhiên là miễn sao cái vị trí của chúng ta nó sẽ phải làm sao bằng nhau. Ok, vậy thì tôi sẽ chọn cái này ra một tí nữa. Tôi chuột phải, tôi chọn vào cái này, tôi chuột phải, tôi chọn vào cái này, có nghĩa là tôi chọn nhiều đối tượng cùng một lúc. Các bạn lưu ý này, để muốn chọn từ nhiều đối tượng, bước số 1 là bạn sẽ chọn được cái layer đầu tiên là chọn nó đã. Sau đó bạn muốn chọn sang thằng số 2 thì bạn giữ Shift cho tôi lại chuột phải vào thằng số 2. Giữ Shift nhá, giữ chặt Shift cho tôi, chuột phải và chọn layer số 2, chọn 2 thằng rồi, nhìn thấy layer chưa? Và lại giữ Shift thêm một nữa, chuột phải chọn cái này là 3 thằng. Cả lớp mình nhớ về cái cách chọn chưa? Hãy làm thành thục cái này nhá. Alo? Nhớ rồi. Dạ rồi. Rồi, tiếp theo. Sau khi làm xong cái này thì các bạn sẽ để ý trên cái bảng căn chỉnh của chúng ta nó căn trái, căn phải và căn giữa. Và tiếp theo người ta sẽ có một lệnh là khoảng cách, ấn vào đây, các bạn sẽ thử xem, ấn vào đây một cái. Tự nhiên nó căn đều cho mình. Đó. Mọi người thấy không ạ? Và chúng ta sẽ không dùng bằng mắt nữa. Thì đây, tại sao tôi lại tạo ra một cái phiên bản bố cục này? Bố cục này là có logo này, chỗ này này. Nhìn thấy chỗ xanh xanh này chưa? Cả lớp mình để ý đoạn này nhá. Rồi, ảnh này là ảnh to, là ảnh chính là khi làm trên phiên bản thiết kế thì người ta sẽ để ý cái phiên bản này, được chưa? Rồi tiếp theo, đây là những cái ảnh trích đoạn nhá. Ảnh trích đoạn là ví dụ bạn quảng cáo cho đồng hồ thì đây là view của cái đồng hồ, nó sẽ là mặt gương, nó sẽ là kim đồng hồ, nó là dây đồng hồ, làm sao cho nó sang trọng. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Hiểu rồi. Vậy thì trong nguyên tắc về thiết kế đồ họa người ta có tổng quan và trích đoạn. Và tổng quan chính là ảnh gọi là view đẹp nhất của cái thiết kế đó. Còn trích đoạn là trích đoạn ra những cái giá trị để làm sao nói đến tại sao cái ảnh đầu tiên nó đẹp.
kiểu giống như làm bất động sản ấy, thì các bạn sẽ nhớ đây là một tòa nhà, thì đây là phòng khách, phòng ngủ và phòng bếp. Để thấy nó sự sang trọng thì tôi bắt đầu tôi mới bán, và bán ấy nó cộng thêm một cái giá trị nữa là text. Vậy thì trong cái phần này nó to quá thì các bạn có thể được quyền ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại bằng Shift. Không còn Shift nữa thì các bạn đẩy đây cho tôi. Có nhiều người đặt như này, nhưng có nhiều người đặt liền ra bên ngoài cũng là một cái cách. Các bạn nhìn thấy chưa? Alo? Alo. Dạ vâng, thế rồi ạ. Rồi. Và nhớ một điều rằng bất cứ một cái giá trị text hay là cái gì đó thì cũng phải nằm trong khoảng không còn lại của giá trị mà chúng ta đưa vào hình. Thì từ mép bên này đến mép bên này là bằng nhau, từ mép bên này đến mép bên này bằng nhau. Và chúng ta cũng không nên lấy thước đo làm gì cho đau đầu nè. Tôi đôi lúc là nghệ sĩ một tí nhưng mà cũng vừa phải thôi. Đừng có thiên về kỹ thuật quá, nó sẽ bị khô cứng cái thiết kế của các bạn. Rồi, tích vào một cái. Thế là tôi đã có một cái nền tảng. Được chưa? Bố cục tiếp theo là gì? Tôi vừa có nền, vừa có hình, nhưng cái hình và nền của chúng ta nó lại chưa có sự chuyển giao một cách đẹp hơn. Nên các bạn có thể lựa chọn như sau là tôi sẽ chuột phải chọn vào đối tượng. Nhìn thấy chuột phải đối tượng chưa? Alo? Rồi. Rồi, tôi sẽ cho các bạn xem một chiêu thức như sau là giữ phím An. Đây là một trong những cách tạo viền là giữ phím An. Chúng ta đẩy ra bên ngoài, tôi có một cái hình mới. Các bạn có nhìn thấy hình mới tôi chưa? Alo? Rồi, có những cái cách bảo là thế, vậy thì có cách nào mà làm cho em chỉ lấy một cái miếng bé tí thôi, nó cũng song song và chéo chéo như thế này, có làm được không? Thì các bạn nhớ một điều rằng giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Mọi người có nhìn thấy giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn chưa? Rồi thầy ơi. Rồi, lúc này chúng ta dùng công cụ M trên bàn phím là công cụ vùng chọn và chúng ta đẩy sang bên tay trái. Thì các bạn có thấy là đẩy sang tay trái thì có phải cái vùng chọn chúng ta lệch so với cái miếng màu xanh đầu tiên không ạ? Alo. Và bây giờ tôi hỏi bạn, nếu mà tôi đang có vùng chọn song song với cái hình cũ, và nếu mà tôi ấn vào nút delete là nút xóa, thì có phải là chỉ xóa trong vùng chọn không ạ? Cả nhà mình có nhìn thấy xóa trong vùng chọn này. Vậy thì có phải nó thừa lại cái phía bên tay phải không em? Dạ vâng. Đấy. Vậy thì người ta gọi là gì? Học vùng chọn, nhưng phải biết là tận dụng vùng chọn để làm ra cái thứ mình cắt hình để tạo ra một cái khung hình mới, để tạo ra hình mới để cho cái phiên bản bố cục của các bạn đẹp hơn. Ok, tôi ấn vào nút Delete. Và sau khi ấn vào nút Delete là delete xong thì bạn ấn vào Ctrl D dứt lệnh cho tôi, thì các bạn có thấy là tôi vừa tạo ra một cái hình mới chưa? Alo? Dạ rồi. Đây là một hình mới. Vậy thì hình mới này tôi có thể đặt vào đây được không các bạn? Mọi người thấy không ạ? Alo? Vâng, em thấy Dạ thấy thầy ơi. Và khi mà tạo hình mới như này thì các bạn sẽ thấy một cái điều như sau là hay nhỉ. Cái này tự nhiên lại có cái này vào nó có vui không? Nhìn này. Trông này, nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy nó có vui không ạ? Nó sẽ có nét và mảng cho các bạn. Vậy thì một trong những cái yếu tố liên quan thiết kế đồ họa chúng ta phải có nét và mảng, đó là giá trị về tương phản. Và trong cái giá trị mà khi tôi thiết kế cho các bạn thì các bạn nhớ là chúng ta phải trang trí. Mà đã là trang trí thì phải dùng nét mảng nhá. Rồi dùng sắc độ. Đồng ý không ạ? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, sau khi đã có cái này xong, nhưng mà tôi rất khó tính bảo thế, nhưng mà cái này sắc độ nó đang bằng sắc độ trên thì bây giờ có cách nào không? Thì các bạn nhớ cái bài hôm trước tôi dạy cho các bạn, đó là lệnh opacity. Nhìn thấy opacity chưa? Alo? Vâng rồi ạ. Thì lúc này các bạn chỉ cần tích vào đây, chọn cho tôi giá trị đầu tiên là số 5, thì opacity sẽ bằng 5. Nó sẽ trầm xuống và nó ăn vào nền. Lúc này chúng ta có sắc độ đậm, trung gian và sáng, có tỷ lệ to và bé, chúng ta có nét và mảng. Ok. Và cái phím này tôi có thể giữ phím An và tôi kéo ra một độ tiếp theo như này được không ạ? Alo? Cả nhà mình có nhìn thấy cái này không ạ? Dạ thấy thầy ơi. Dạ thấy ạ. Và đã là tiêu chí của bố cục thì tuyệt đối là không bao giờ được lấn át thành chính. Không bao giờ vô duyên lại chơi thẳng vào đây, thì vậy thì sau này tôi đặt chữ kiểu gì? Các bạn hiểu cái này chưa? Nó chỉ là trang trí thôi, nên hãy chọn cho nó một cái giải pháp nằm một góc nào đó cho nó nhẹ nhàng. Vậy trong trường hợp này tôi chọn vào số 3 là opacity. Lúc này thậm chí là các bạn có thể chọn số 2. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là êm ái, đi từ dưới lên trên để tạo ra giá trị về thiết kế của chúng ta. Ok, hiểu cái này chưa? Alo? Rồi. Có những người bảo thấy nhưng mà em thấy nó cứ bằng nhau, em không thích, em thích nó ngắn dài cao thấp một tí có được không? Thì nhìn này, dùng công cụ M, việc đầu tiên tôi sẽ cắt bằng đúng miếng vàng. Các bạn có nhìn thấy tôi chọn vùng chọn bằng đúng miếng vàng không ạ?
Và tôi đang chọn trên layer nào? Layer background vừa rồi đấy, là cái miếng này này. Được chưa? Nếu tôi ấn nút delete thì có phải phần phía dưới biến mất không em? Alo? Dạ đúng rồi. Rồi xóa thôi, thử xem. Có nhiều người theo cái cảm quan mà thầy nhưng mà em thích cái cũ. Ok, vậy thì em hãy giữ cái cũ này là một phương án. Còn làm cái phương án này của thầy là một phương án. Vậy thì chúng ta có hai phương án. Một cái chúng ta làm cho áo vest, nhưng một cái chúng ta làm cho đồng hồ. Một cái chúng ta làm ở nước Hoa Nam, có được không các bạn? Alo? Dạ được. Dạ được. Vậy thì khi gặp khách hàng này chúng ta có thể từ một cái chúng ta làm cho nhiều lĩnh vực được không ạ? Và cũng chẳng có cái ông designer nào bảo là anh ơi cái thiết kế của anh này là em lấy từ tư liệu, từ một cái bài áo vest em có rồi đấy. Các bạn đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo? Vậy thì cái bài đầu tiên mà chúng ta làm quen với nhau đó là bố cục. Người ta gọi là bố cục trong khung, là vẽ một cái khung đấy. Các bạn sẽ nhìn tôi sẽ chọn vẽ cái thứ hai là cái này. Tôi lại chuột phải vào vị trí của cái nét viền này. Tôi lại xóa đi bằng đen tè. Thì có phải các bạn sẽ nhìn thấy lúc này nó có duyên hơn không ạ? Những cái biểu tượng vết cắt của tôi luôn tuân thủ theo một giá trị nào đó. Có thể là ngang dọc, rất là so sánh, rất là thẳng hàng so với những đối tượng khác không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi. Vậy thì sau khi đã có cái này xong thì tôi có thể được quyền chọn cái này. Cái này nó có trên rồi thì cái này có thể ngược lại không ạ? Giữ phím An, tôi cầm phím này tôi kéo vào đây. Ok, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Cái này làm cho giày thể thao được không em? Alo? Alo. Nào, các bạn nhìn vào đây, tôi chọn một số nào. Rồi, vậy thì sau khi đã có được biểu tượng tiêu chí rồi thì đến lúc phần thứ hai các bạn sẽ là ghép hình. Ok, việc đầu tiên khi thiết kế thì chúng ta sẽ phải ấn vào Ctrl On. Sau khi ấn vào Ctrl On xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phần tư liệu như sau. Các bạn sẽ kéo xuống giúp tôi. Được không ạ? Sau khi kéo xuống giúp tôi xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tư liệu. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tư liệu như sau. Đó là tư liệu về đồ họa. Nhá, tư liệu đồ họa này. Sau khi chọn vào tư liệu đồ họa thì các bạn có thể chọn vào phiên bản đó là thiết kế cho ngành tóc hay áo vest hay là kính mắt gì đó. Ví dụ bạn chọn vào kính mắt. Và sau khi chọn vào kính mắt xong đây thì trong đây nó phải có tiêu chí như sau. Một là các bạn phải có logo. Cả nhà mình hiểu cái phần này chưa? Nào, phải có logo nhá. Rồi, đây logo đây. Và logo này là logo phải là được khách hàng cung cấp. Còn nếu mà mình chưa có, mình muốn xây dựng thương hiệu, bạn muốn xây dựng một cái CV xin việc thì phải tự đi kiếm, và logo là phải là logo có thật. Có nhiều người đọc lên đây xong bạn thấy cái như logo này đâu có thật. Đúng. Nhưng tôi đang dạy bạn đúng tiêu chí mà. Bạn phải làm chuẩn hơn tôi chứ. Rồi, bước số 1 này, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy. Và sau khi copy xong bạn nên tắt đi. Để thứ nhất là cái Photoshop của mình nhẹ hơn. Bước 2, chuột phải vào chính vị trí này và tôi đặt vào vị trí này bằng Ctrl V. Thì có phải nó nằm trên cái background này không ạ? Lúc này chúng ta chọn vào lệnh là cho ảnh chui vào khung. Khung đâu? Khung đây. Có nhìn đi, có phải cái ảnh muốn chui vào khung phải nằm trên cái khung đó không ạ? Hiểu cái này chưa? Nên chính vì vậy mà các bạn nhớ cho tôi là cái này tôi đã nhắc rất nhiều lần rồi. Bạn nào muốn cho ảnh vào khung, đây là ảnh logo, sau này còn ảnh sản phẩm sao? Ok, thì chúng ta chuột phải chọn cái này. Chúng ta đẩy vào đây và chúng ta chọn vào lệnh là Ctrl G. Các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi được nha. Lúc này tôi ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Lúc này tôi thu nhỏ lại, tôi đặt vào đây, tôi thu nhỏ lại, đặt vào đây. Đó, được chưa? Và miễn sao nó sẽ phải làm sao vào giữa cái màn hình cho các bạn, được không ạ? Rồi có nhiều người bảo này thấy nhưng mà đặt như này nó vẫn hơi bị kích xong trái cái, vậy thu nhỏ một tí nữa và thu nhỏ một tí nữa đặt như này được không ạ? Ok. Rồi. Các bạn thấy sao ạ? Alo. Nào. Các bạn thấy sao? Có vấn đề gì không? Cả lớp mình ơi. Nó bị vỡ ạ. Ở cái lớp nền. Đúng rồi, cái lớp nền. Chứ còn cái việc mà phóng to như này thì cái gì cũng vỡ luôn, bởi vì nó là ảnh. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Hiểu cái phần này chưa? Rồi thì cái lớp nền của chúng ta nó không phải là một màu hình gì, hình bình hành của các bạn được nữa, đúng không ạ? Các bạn đồng ý tôi điều này không? Alo, các bạn thân yêu. Vâng ạ. Vậy thì làm cách nào để cái background đằng sau nó đúng như là màu trắng bây giờ? Nếu là màu trắng thì có phải chuẩn không?
Nào, đúng chưa? Vậy thì quay trở lại với bài học cũ là gì? Đây là background, và phía dưới khung của chúng ta đang là màu xanh mà. Chúng ta muốn chuyển thành màu trắng thì chúng ta đã khóa nền rồi. Thì lúc này chúng ta chỉ việc chọn vào phím Y, chỉ vào màu trắng và đổ màu thôi. And then, các bạn nhìn thấy hết chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi. Nghe rồi ạ. Vậy thì hiểu cách làm việc chưa? Alo? Dạ hiểu ạ. Rồi, bây giờ bước số 2 của các bạn là gì? Chúng ta lại ấn vào Ctrl O tiếp theo một lần thứ hai. Tôi dạy rất kỹ nhá. Nên về nhà phải làm chuẩn đấy nhá, chứ không phải làm qua la. Và lúc này sau khi đã chọn xong thì tôi sẽ chọn phương án số 2, đó là tôi chọn vào một nhân vật. Nhân vật của tôi có thể là một hình đôi nam nữ như thế này. Các bạn có nhìn thấy ngay chưa? Dạ rồi. Ok. Tim ảnh phải đẹp, tim ảnh lại phải thời trang. Và cái này phù hợp với chiều dọc này. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi theo chiều dọc chưa? Alo? Bố cục dọc Dạ rồi. làm theo chiều dọc thế là được. Nhưng trước khi được hay không thì cũng phải thử xem nó có hợp lý không. Thì bước số 1 lại Ctrl A chọn hết. Ctrl C là copy, và lúc này sang bên phiên bản này thì chúng ta nhớ là đưa vào đâu thì chúng ta sẽ chọn đó, nên tôi chuột phải chọn vào đây. Có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ rồi. Rồi, sau khi làm xong này thì tôi ấn vào Ctrl V thì có phải ảnh nó sẽ được như này không các bạn? Mọi người nhìn thấy chưa? Và sau khi đã có ảnh xong thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi sẽ dùng lệnh là Ctrl Alt G, hay là gì ạ? Hay là giữ phím Alt và chỉ vào đây thì tự khắc nó chui vào cái khung. Hiểu cái này chưa? Dạ rồi. Ok, hiểu cái điều đấy rồi. Thấy chưa? Tôi dạy cái này tốc độ thân rùa. Rồi, lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn ấn vào Alt Ctrl G cho tôi thì cái ảnh nó sẽ được cái khung hình. Các bạn thấy ổn không ạ? Alo? Ảnh hơi to quá. Ảnh nó to quá, nhưng các bạn có thấy sắc độ nó có ổn không? Thấy chưa? Bố cục đẹp, ngay ngắn thì làm cái gì ít nhất nó cũng đạt mức độ đó là ổn định. Đấy là vì thế đấy. Nên là tại sao mà chúng ta phải đi học hỏi những cái người có kinh nghiệm và phải đi chép lại những cái bố cục nó thật sự là ổn định cho tôi. Chưa cần sáng tạo vội, bởi vì sáng tạo nó phải nằm trong đầu của người đã có kiến thức và xem được nhiều bố cục rồi. Thì như thế cái tính ứng dụng nó sẽ cực kỳ cao. Ví dụ nếu bạn nào đi ra ngoài làm khoảng một vài năm mà bạn làm bố cục thì chắc chắn sẽ tốt hơn những người mới học. Đấy, đương nhiên là như thế rồi. Nhưng nếu bạn giữ nguyên cái bố cục này, bạn sẽ làm sao trở thành người cổ điển. Nên chính vậy, đôi lúc cũng phải nhìn những bạn học trẻ, bạn trẻ tuổi bạn làm rất tốt luôn. Nào, tôi ấn vào Ctrl T. Trong trường hợp này tôi thu nhỏ vào đây. Tôi thu nhỏ vào đây. Được chưa? Nào, các bạn sẽ đẩy vào đây. Tôi đẩy vào đây được không ạ? Nó lại gặp vấn đề. Nó lại gặp vấn đề gì ạ? Không theo những cái hình lại không theo những cái hình mình mong muốn. Rồi ok, vậy thì bây giờ tôi sẽ đưa cho các bạn một cách xử lý nhá. Rồi, các bạn nhìn đây cho tôi nào. Các bạn có đồng ý với tôi là cái phần nền phía trên này đây là ảnh đúng không ạ? Alo. Dạ đúng rồi. Rồi, mà đã là ảnh thì các bạn lưu ý cho tôi là có những khoảng không màu khá là giống nhau. Ví dụ cái này, các bạn có nhìn chỗ này không ạ? Alo? Chỗ này khá giống nhau đúng không ạ? Vậy chúng ta có thể được quyền chọn một phương pháp như sau, dùng công cụ M quét qua. Đây là vùng chọn, tôi quét qua từ trên xuống dưới với vị trí đến đây, đến cái tay cô gái, được không ạ? Có nhìn thấy đoạn này chưa? Dạ rồi. Có nghĩa là vùng chọn thì chỉ chọn chỗ đấy thôi. Bây giờ tôi thay đổi kích thước chỗ đấy được không ạ? Bằng lệnh là Ctrl T có được không ạ? Alo? Vâng, được ạ. Và lúc này nhớ một điều rằng để kéo thêm một chiều thì bạn giữ ship cho tôi kéo chiều này được không ạ? Ok. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl T, Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn thì các bạn dễ nhìn thấy. Ok, phần bên đấy được chưa ạ? Alo? Dạ rồi. Dạ được rồi ạ. Rồi, tiếp theo. Thầy ơi, thế là thầy vẽ thêm một đường xong rồi thì dùng Ctrl T thì kéo ra. Đúng rồi. Chờ mình một chút xíu. Có bạn đang gọi điện. Rồi, cả nhà mình nhìn được chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi. Dạ rồi ạ. Rồi, vậy thì cái phương pháp đầu tiên bên tay phải tôi đã xử lý cho bạn với một cái nền background khá giống nhau và cái màu tường giống nhau nên tôi mới dùng được chiêu đấy. Các bạn có hiểu điều tôi muốn nói không?
Alo. Vâng. Rồi, còn cái bên trái thì chúng ta làm một cách nào thì các bạn nhìn vào đây. Nếu tôi chọn vào chính cái ảnh này nha, background như này, nếu tôi kéo ra có được không thì đôi lúc không nhất thiết phải thế. Chúng ta dùng một phương pháp như sau là các bạn sẽ nhân bản cái lớp ảnh lên cho tôi. Tại sao phải nhân bản? Này, nhìn này, Ctrl G này. Các bạn có thấy Ctrl G này ngay tức cái ảnh của chúng ta bị ra ngoài không ạ? Nhìn đi phi ra ngoài chưa? Cả nhà mình nhìn đâu không ạ? Tại sao lại đi ra ngoài thế? Thì nó có phải trong khung nữa đâu. Thằng này nó trong khung rồi, thằng ấy không phải trong khung mà. Đúng rồi, vâng. Bây giờ muốn cho hai cái ảnh chui vào một khung thì có thể là chọn cái ảnh trên này, ấn vào Ctrl G tiếp được không ạ? Dạ được. Cả lớp mình nghe thấy bạn mới nói câu đấy chưa? Dạ vâng. Ok, Ctrl G lại chui vào thì có phải có hai thằng chui vào cùng một cái không ạ? Nhưng hai cái ảnh này có giống nhau không các bạn? Hai ảnh này có giống nhau không? Nào, các bạn thân yêu. Các bạn nhớ một điều rằng là lúc này tôi đã thiên về phong cách rồi. Tôi dạy đến đâu tôi phải hỏi tương tác đến đấy để xem là các bạn hiểu đến đâu đấy nhá. Chứ không phải là theo tao bất tuyệt là chúng ta dạy theo cách là hôm lần trước tôi dạy cho các bạn là ok tôi làm từ đầu đến cuối. Bây giờ tôi sẽ hỏi. Được chưa? Nào có hai cảnh có giống nhau không? Không có giống. Hai cảnh là hai cảnh cùng là một mà. Vậy thì lúc này tôi ấn vào Ctrl T. Thì trong cái phần Ctrl T hôm nay các bạn sẽ phải ghi lại cho tôi một lệnh như sau là lật đối xứng. Để muốn lật đối xứng đối tượng theo trục nằm dọc chúng ta chuột phải. Sau khi ấn vào Ctrl T, nhớ nhá, ấn Ctrl T chuột phải này. Thì nó có một lệnh là Fit Horizon là lật đối tượng theo trục nằm dọc. Còn Vertical là lật đối tượng theo trục nằm ngang. Trục nằm dọc này chính là đi từ kính xuống đến kính thằng này là trục nằm dọc này. Ấn vào đây. Có phải là tự nhiên cô gái đảo ngược lại không ạ? Alo? Dạ đúng rồi. Alo, alo. Dạ đúng rồi. Còn nếu mà chúng ta sẽ làm sao? Ctrl Z lại nhá. Ctrl T, ấn chuột phải chọn vào đây, vertical là nộ từ trên xuống dưới. Chuột phải nộ từ dưới lên trên. Hiểu cái này chưa? Alo. Dạ rồi. Nhưng cái lệnh này lật thì nó có một cái tác dụng cho các bạn là không thể nào mà hình nó bị méo hình được. Có đúng không? Kéo bằng tay đến lúc có bị méo không các bạn? Dạ có. Đấy là sự khác biệt. Ok, vậy thì sau khi tôi đã lật đối tượng này như này, Fit Horizon, lúc này thì các bạn nhìn này, tôi giữ Shift, tôi dịch chuyển từ trái qua phải đấy ạ. Thì các bạn có đồng ý với tôi là hai cái miếng này nó sẽ trùng nhau ở chỗ này không ạ? Giống nhau chưa? Này, các bạn nhìn này giống nhau chưa? Đúng rồi ạ. Ok, và lúc này tôi ấn Enter thì các bạn thấy không? Các bạn có thấy là nó có cảm giác gì không ạ? Các bạn thấy nó hoàn thiện chưa ạ? Bởi vì cái mép giữa của thằng bên này và thằng bên này khít lại với nhau thì giống hệt nhau, nhưng nó là giống theo đối xứng, nên chính vậy cái đường mép ở giữa nó sẽ không bị lộ. Ok, hiểu cái này không ạ? Alo. Dạ, em chưa hiểu lắm vì là đây này, nhìn nhá. Về thì đây ok, lấy một cái ảnh khác cho nó đẹp. Ctrl. Nếu tôi chọn một cái ảnh như thế này, đây ạ. Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và tắt nó đi. Sau đó sang bên file thiết kế ấn vào Ctrl V và Ctrl T. Để tạo ra mối khít ở giữa của hai cái người, đây là cái ảnh số 1 của chúng ta giữ một lệnh như sau, đó là Ctrl G là có hai cái ảnh đúng không? Nhìn hai ảnh chưa? Thì ảnh này tôi ấn vào Ctrl T và tôi dùng thực hiện thao tác là lật đối xứng. Thì có phải tôi lắp như này thì hai cái ảnh ở giữa nó sẽ giống nhau á. Các bạn có thể nhìn thấy cái ảnh giữa chưa tôi chưa? Sao rồi? Alo? Nhìn này. Có nhìn thấy tại sao chưa? Thì có phải tự nhiên cái background chúng ta rộng ra không em? Alo? Dạ đúng. Vậy thì bây giờ cái vừa rồi cái ảnh background chỗ này của chúng ta đang bị thiếu đúng không? Có đúng chỗ này bị thiếu không? Dạ đúng. Đấy, thì tôi mới dùng cái chiêu thức đấy đấy ạ. Ok, hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi đã làm xong được cái vị trí này, tôi ấn vào biểu tượng như sau, đó là Ctrl O. Đây ạ. Sau khi Ctrl O xong thì các bạn hãy chọn cho tôi những cái thương hiệu về kính. Thì có kính vàng, kính đen, rồi chúng ta sẽ chọn một cái kính nào đó, được không ạ? Đây nhá.
Chúng ta sẽ chọn một cái số 1, số 2, số 3. Ok, tôi sẽ chọn hai cái, xem còn cái kính nào nữa không. Thấy chưa? Rất nhiều loại kính khác nhau. Thậm chí là ảnh của chúng ta khác nhau. Ok, tôi chọn số 1, số 2. Sau khi chọn số 1, số 2 tôi ấn ok cho các bạn. Mọi người nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Thì trong cái trường hợp này tôi chỉ có hai cái kính này thôi, màu vàng rất là bắt mắt. Thì bạn cũng có thể chọn lựa như sau, bằng cách như sau. Ctrl A chọn cho tôi, Ctrl C cho tôi, và lúc này chúng ta được quyền làm sao? Trước khi chọn chúng ta hãy chuột phải chọn vào thằng số 1. Một là bạn để ở đây, hai là bạn để giữa cho tôi. Được không ạ? Chuột phải thằng số 1. Giữa nhá. Nào, sau khi chọn xong Ctrl V cho tôi thì ảnh đây. Lúc này các bạn dùng cho tôi lệnh như sau là chọn vào Ctrl Alt G là chui vào, và lúc này Ctrl T của chúng ta và thu nhỏ lại. Đó, và thu nhỏ lại thì chúng ta có một cái đường trích đoạn ở đây. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ đẩy lui lên một tí. Được chưa? Để làm cái này khéo léo, cái bố cục nó rất ngon nhọn. Rồi, tôi đã có một cái ảnh. Và sau khi đã có cái ảnh xong thì cái ảnh này tôi không cần thiết nữa thì tôi tắt đi để cho cái file thiết kế nhẹ hơn. Bước 2, Ctrl A chọn hết. Ctrl C lại copy và chúng ta sẽ sang file thiết này, chuột phải chọn vào đây. Lại Ctrl V cho tôi một lần nữa, lại Ctrl Alt G. Được chưa? Và Ctrl T thu nhỏ lại. Đây mà chúng ta làm về kính mà. Rồi các bạn sẽ còn những cái trường hợp khác để chúng ta có thể lựa chọn. Ok, kéo lên một tí nữa. Rồi, đã xong. Bước số 2 đã xong. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chuột phải thằng số 3 thì Ctrl O. Do là mình không có kính nên là mình bắt buộc mình phải chọn một cái kính nào đó nó phù hợp. Đấy nha, nó có nhiều cái background lắm. Lúc này thì bây giờ lấy đâu ra kính bây giờ? Kính mắt. Thấy chưa? Phải tìm đúng cái loại kính. Phải tìm 3-4 loại kính nữa thì tốt nhất là như vậy. Đây ạ. Thì lúc này các bạn có thể lựa chọn cho tôi một trong những cái ảnh như này. Ví dụ tôi sẽ chọn vào cái ảnh đây ạ. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và tôi lại tắt đi. Chuột phải chọn vào đây, Ctrl V. Lúc này các bạn chọn vào Ctrl Alt G giúp tôi và Ctrl T thu nhỏ lại. Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ kéo vào đây. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Rồi, bây giờ chốt lại về một tư liệu lý thuyết nhá. Nhìn này. Các bạn để ý cho tôi này, trong thiết kế này. Người ta có ảnh to và ảnh bé, đồng ý chưa? Không? Vâng ạ. Rồi, bên tay trái của bạn nó sẽ có ảnh gì? Ảnh ít, chỉ có một cái ảnh thôi. Nhưng bên tay phải của các bạn có 3 cái ảnh. Người ta có ít và nhiều chưa? Alo? Vâng. Rồi, vậy tôi có to và nhỏ, có ít và nhiều rồi. Thì lúc này chúng ta đi đến một cái việc như sau là chúng ta muốn nhấn nhá thì bằng cách nào? Làm nào để vẽ được một cái khung giống hệt như thế này? Các bạn có nhìn cái khung này chưa? Chẳng nhẽ bây giờ vẽ một cái hình vuông sau này ấn vào Ctrl T rồi xô lệch để nó tạo ra hình bình hành như này à? Vậy thì khó không các bạn? Thì bây giờ cái giá trị này tôi nói cho các bạn biết này. Giữ vào phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Thấy chuẩn hơn chưa? Alo? Alo? Rồi. Vậy thay cho việc mà tôi tự vẽ này tôi lập ra một layer mới được không em? Nào. Tôi lập được một layer mới được không ạ? Dạ được. Ok. Được. Sau khi layer mới xong thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, bây giờ bạn thích chọn màu đỏ hay là chọn màu xanh theo kiểu hơi thiên về xanh lá cây như này? Theo các bạn. Nào. Màu đỏ thì ơi. Ok, thì chọn các bạn màu đỏ trước nhá. Ok, chọn màu đỏ này, nhìn thấy màu đỏ chưa? Và các bạn có thấy rằng là khi màu đỏ mình chọn trên trang phục của đối tượng thì nó có tính năng là gì? Kéo màu dễ không các bạn? Alo? Kéo màu được không? Dạ thấy được. Rồi, kéo màu là bằng sản phẩm. Phần thứ hai là các bạn sẽ rút ra một kinh nghiệm như sau là tất cả những cái ảnh của thương hiệu nổi tiếng thường người ta mặc trang phục thì màu của nó rất là đẹp. Nên tóm lại tôi sẽ chọn màu theo thương hiệu. Được chưa? Rồi, bước số 3 là tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái màu đỏ. Nhưng cái màu đỏ của tôi đang nằm ở phía trên hay phía dưới thế ạ? Em ở phía trên. Nằm ở phía trên. Bây giờ làm thế nào để cho xuống phía dưới ạ? Ctrl mặt vuông bên tay trái thầy ơi. Ok, thuộc bài kinh nha. Rồi, vậy thì bây giờ tôi sẽ đẩy lệch một tí trước đã. Đẩy lệch một tí như này được không em? Được chưa? Và tôi ấn vào lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái.
thì các bạn thấy là khi Ctrl Ngọc Vuông tay trái xong thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra là cái ảnh chúng ta biến mất đâu ấy. Các bạn có nhìn thấy nó chui vô trong cái khung luôn rồi. Các bạn có thấy nó bị biến mất không? Alo. Dạ thấy ạ. Group rồi. Rồi nó bị chui vào một group, là chui vào cả cái khung này, và cái khung này nó nằm ở đây thì có phải chui vào chưa? Vậy thì đừng vội choạng ra, đừng vội theo kiểu ô tại sao em bị mất như này, thì bình tĩnh nhá. Nào, các bạn ấn vào một lần nữa là Ctrl Ngọc Vuông thì có phải nó lại nằm dưới cái lớp background của các bạn không? Là khung không? Nào, Ctrl Ngọc Vuông bên tay trái. Thế bị ra ngoài chưa? Các bạn có nhìn thấy ra ngoài chưa? Dạ rồi. Rồi, sau Dạ khi rồi. ra ngoài như này thì tôi không muốn nó to như này thì tôi phải làm sao? Dịch chuyển bằng phím mũi tên là đi lên trên. Thấy bằng nhau chưa các bạn? Rồi. Ok, nhìn thế này chưa? Màu đẹp chưa? Rồi, sau khi chọn xong này tôi giữ phím An hay là mình đặt lên phía trên như này có được không các bạn? Alo? Alo, alo. Vâng. Và tôi ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ lại để cái khung của tôi nó chỉ bé tầm này thôi được không ạ? Tôi muốn nằm ở vị trí góc này được không ạ? Các bạn nhìn thấy ngay của tôi chưa? Dạ Rồi, giữ phím An, tôi copy ra bên tay phải của các bạn thì có phải tôi được bên tay phải như này không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Rồi. Đấy, thấy chưa? Không phải lập layer mới hả thầy? Cần gì layer mới, người ta ấn học lệnh Ctrl G layer mới làm gì? Vâng. Đúng chưa? Vậy thì Ctrl G quan trọng không? Có. Đấy, các bạn có thấy bài hôm trước này chúng ta học như vậy, nhưng bài hôm nay chúng ta áp dụng thêm một tí vào phát là ngay lập tức ra sản phẩm rồi. Đúng không ạ? Ok, tiếp theo. Lúc này bảo thế ấy, nhưng mà em muốn là cái nền background của em nó phải có chiều sâu một tí và nó khác biệt một tí được không ạ? Đây tôi chưa nói đến chữ nhé. Nhưng về khung hình chúng ta làm, chúng ta phải tính toán, bởi vì chúng ta phải chắt chiu, chúng ta phải làm sao làm cho cái sản phẩm chúng ta tốt nhất để cho chúng ta làm hồ sơ mà. Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Vậy thì background nó là có thể là gì? Màu bệt. Nó có thể là ảnh được không ạ? Đây tôi ứng dụng cho các bạn. Vậy tất nhiên để muốn làm được điều đó thì phải đi tìm background. Đây background tôi đây. Các bạn nhìn thấy background tôi chưa? Dạ rồi. Dạ rồi. Ok. Vậy thì muốn tìm được cái này bằng cách nào thì có phải nhớ lại cái đoạn đầu tôi vừa nói cho các bạn là muốn tìm ảnh background, hãy vào Google, hãy đưa cái ảnh này lên vị trí của cái máy ảnh đó và up nó lên. Thì ngay lập tức thằng Google nó sẽ tự tìm cho chúng ta. Đúng không? Dạ đúng. Hiểu cái này chưa? Vào trang nào Google thầy? Tại trang nào Google, trang Google thôi nhá. Chụp màn hình cho mọi người em xem. hay vào Pixabay. Từ đã. Chụp màn hình cho mọi người biết, không lại mọi người này bảo chúng ta không biết. Rồi ok, nhìn nhá, Ctrl tôi chụp màn hình tại vì dùng trong Zoom tôi cũng không muốn là tắt ra nữa, nhưng mà khi bạn xem lại video bạn sẽ biết được điều này. Tôi chụp màn hình cho các bạn. Rồi ok. Và lúc này tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng như này, được chưa? Rồi, Ctrl C rồi. Sang bên này. Rồi. Ok, sau khi chọn vào đây xong thì các bạn ấn vào Ctrl V. Có nhìn thấy cái biểu tượng máy ảnh bên tay phải của cái loa không? Dạ thấy ạ. Có ạ. Ok, vậy thì mọi người nhìn thấy cái máy ảnh như chưa? Tích vào đó thì ngay lập tức nó sẽ yêu cầu là tải cái ảnh của các bạn lên. Và tải cái ảnh background lên thì ngay lập tức là thằng Google sẽ tự tìm cho mình tất cả trang web và hình ảnh nó liên quan đến thằng này. Vậy lúc đấy tha hồ mà chúng ta chọn cái ảnh to hay ảnh nhỏ để chúng ta lấy về background tương tự. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Hiểu rồi. Hay quá, giờ thầy mới chia sẻ hay quá. Em toàn vào Pixabay. Pixabay thì nó lại là một kiểu khác, nhưng không phải nó đầy đủ tính chất của cái việc ảnh dành cho tiểu đồ họa đâu. Nha, Pixabay có rất nhiều trang, có 5-6 trang thôi, nhưng mà vấn đề là sau khi tìm xong, tìm đúng nên là có nhiều người ta lưu ảnh về, người ta đâu cần phải lưu hết đâu, người ta lưu 1-2 cái, người ta giữ cái nguồn đó. Và người ta bằng cách là tích vào đây thì lại lấy lại nguồn rất là dễ dàng, được chưa? Rồi. Sau khi đã chọn xong cái này, bạn sẽ làm giàu về phiên bản, về thiết kế của mình, về hình ảnh, được chưa? Rồi, nào, có cái ảnh rồi thì lại ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C, copy và tôi lại tắt đi. Background tôi đang để màu đen, các bạn nhớ nhé. Và sau đó tôi cho chuột phải chọn sang đây là cái nền này, nền đang là màu xanh này, tôi ấn vào Ctrl V. Và lúc này sau khi Ctrl V xong thì nó lại có chiều sâu, bởi vì lý do cái ảnh của chúng tôi là có đậm nhạt, có sắc độ, có chuyển động. Đoạn này mà không kỹ đi xin nói các bạn là có nhiều bạn là chết với đoạn này luôn. Bởi vì làm sao tham. Biết tham là gì không ạ? Alo? Nào các bạn nhìn này.
Không rồi. Sau khi đưa vào đây, tại vì do cái ảnh của chúng ta vừa đưa khung trái vừa đưa khung phải, đằng sau tự nhiên lại có nhiều vết chém như thế, thì chúng ta sẽ làm một cái nhiệm vụ như sau, nó bị lấn nát ở hình chính. Các bạn hiểu cái này của tôi không? Nếu cái background của bạn không đủ độ tối, không đủ độ chìm, mà lại nó cứ nổi bật hết lên, thì đôi lúc cái phần sản phẩm phía trên của các bạn sẽ gặp vất vả ngay. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ rồi ạ. Ok, nào vượt cấp thêm một tí nào. Sau khi làm xong đến đây thì có nghĩa là cái background thương hiệu của bạn đã xong, và chúng ta vượt cấp lên bằng cách nào? Nhớ này, hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn một cách là thay đổi màu background bằng bất cứ thể loại nào thành màu của mình. Các bạn có đồng ý với tôi là đi search một cái ảnh trên mạng về, nhưng cái màu của nó lại là màu của người khác, không phải màu của mình mong muốn không? Alo? Dạ đúng rồi thầy. Được chưa? Rồi, vậy thì bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí như sau. Bạn sẽ nhân bản lên một lớp layer mới cho tôi. Được chưa? Đây ạ. Đây nha, tôi tắt bỏ cho bạn nha. Tôi nhân bản này. Nhân layer mới. Và layer mới này nó sẽ là màu mình mong muốn. Ví dụ bạn muốn màu xanh này, hay là muốn màu xanh lá cây, thì tùy bạn. Bạn chọn phím Y cho tôi. Bạn chỉ vào đây. Bạn đổ màu. Bảo thầy ơi, nhưng thế nó phức tạp lắm, em làm vất vả lắm. Ok, vậy thì tắt bỏ cái này đi. Các bạn còn nhớ cái solid color này không ạ? Alo? Dạ có thầy. Thay màu nhanh hơn đúng không các bạn? Alo? Dạ đúng rồi Thay thầy. màu bằng cách nào? Thay màu có phải tích vào đây không em? Không. Được chưa? Rồi, tích vào đây. Thì các bạn phải thay màu, nhưng mà bây giờ tôi muốn làm hai cái thì có phải tôi ấn vào Ctrl G không? Các bạn có nhìn thấy Ctrl G của tôi chưa? Alo? Dạ thấy rồi thầy ơi. Rồi, vậy thì sau khi đã có hai cái xong thì cái màu này bạn muốn là cái gì thì nhớ cái background tôi đang ở phía trên. Thì màu muốn thay đổi màu background thì phải màu này phải ở phía trên cho tôi. Vậy thì cái background của chúng ta ở giữa. Nhìn thấy ở giữa chưa? Màu này đang ở trên đúng không các bạn? Dạ. Hiểu cái đoạn này chưa đã? Nào, những bạn nào hiểu hay cả lớp hiểu rồi thì trả lời câu nào. Hiểu rồi, hiểu rồi. Hiểu rồi thầy Chưa ơi. hiểu lắm ạ. Nhớ nhá, để muốn thay màu một đối tượng thì mình có lớp màu gốc chính là cái lớp màu này. Đúng không? Còn cái màu phía trên này là cái màu mình mong muốn nhuốm cái màu ở phía dưới là theo cái màu của mình, thì mình phải có lớp phủ ở phía trên. Giống như mình muốn nhuốm thằng nào thì mình phải có một cái màu mình vứt vào, mà vứt ở phía trên chứ không ai vứt phía dưới, đúng không? Cả lớp mình hiểu cái đoạn này chưa? Dạ rồi Giờ ạ. thì em hiểu rồi ạ. Thì lúc này cái màu phía trên này là tôi sẽ đặt tên cho nó, ví dụ như là thay màu hay là màu theo mong muốn, thì bạn hãy chọn màu cho tôi. Đây là màu mình mong muốn. Nhưng màu này tôi lại muốn là giống hệt như chất liệu của cái này, nhưng nó thay màu đen thành màu xanh có được không các bạn? Được. Dạ được Các thầy. bạn hiểu cái này chưa? Rồi, bắt đầu tôi làm nhá. Nào, để muốn thay màu, bước đầu tiên phải có một lớp layer màu mình mong muốn trên cái layer background mình muốn thay. Đây, trên chưa? Bước số 2 là bạn chọn vào layer, nhìn đây layer, cho đây là cái bảng layer chưa? Và nó có chữ normal cho các bạn. Cái chữ normal này các bạn sổ xuống cho tôi và tìm đến cho tôi một chữ color là thay màu đối tượng. Nha, thay bất cứ màu gì bạn mong muốn. Sau này bạn có thể thay màu tóc, thay màu áo bằng cách này. Và bạn chọn cho tôi cái giá trị color từ dưới lên là số 2. Nhưng thay màu xong nó giữ lại được sắc độ của các bạn, giữ lại được chi tiết của đối tượng background. Đấy mới là vấn đề. Tôi sẽ kéo xuống cho các bạn xem color. Mọi người có nhìn thấy cái điều này của tôi chưa ạ? Alo? Dạ thấy thầy ơi. Alo, Thấy ạ. cả lớp mình nhìn thấy nhá. Và lúc này chúng ta sẽ Dạ dùng rồi. cái phương pháp là tắt và bật. Tắt đây ạ, bật đây ạ. Các bạn có thấy cái màu phía tôi đã thay đổi chưa ạ? Dạ rồi ạ. Dạ rồi. Dạ rồi ạ. Hiểu cái này chưa? Bảo thầy ơi, nhưng mà em thích cái này Dạ. nó là màu đỏ cơ. Ok, tích đúp ở đây thì có phải là thích đỏ thì chỉ việc làm sao chỉ thẳng vào màu đỏ của đối tượng. Các bạn có thấy màu đỏ tôi chưa ạ? Dạ thấy ạ. Alo, cả lớp mình nhìn đi chưa? Dạ rồi ạ. Dạ thấy thầy ạ. ơi. Rồi bây giờ thấy như em thích màu xanh cơ. Ok, là chỉ vào đây được không ạ? Hiểu cái này chưa? Dạ rồi ạ. Alo. Dạ rồi. Hiểu rồi ạ. Rồi, vậy thì đỡ phải am đen, can cho đen đúng không? Thì phương pháp solid color này có quan trọng không các bạn? Có. Nó có nhanh không các bạn?
Hiểu cái này chưa? Dạ có. Rồi, ok. Vậy bây giờ tôi sẽ đổ màu này nhá. Nhìn thấy màu của tôi chưa? Rồi. Sau khi đã có màu xong và trùng với màu của thương hiệu thiết kế xong thì tôi khuyên các bạn một câu nữa. Bạn hãy lập ra một layer mới này cho tôi một lần nữa được không ạ? Nào, cả lớp mình nhìn vào đây. Tôi sẽ nhân bản lớp này. Có nghĩa là thầy ơi, nhưng mà em vẫn thấy cái background nó hơi sáng. Phần sáng như này thì cái độ tối nó lại không được tập trung vào phần chính của em thì có được không ạ? Thì đoạn này nhá, nhìn này, để ý này. Chúng ta sẽ nhân bản lên một lớp nữa, Ctrl C. Và lớp này là tôi sẽ đặt tên là nàm tối, nàm trầm đi, nàm tối luôn. Thì cái đoạn nàm tối này thì sau khi các bạn học đến phần hòa trộn tôi sẽ giải thích sau. Được chưa? Rồi, vậy lớp này là lớp thay màu. Tôi sẽ ghi vào đây là thay màu. Ok, lớp tối thì phải làm thế nào? Nhìn nha, tôi tắt mắt này, như nhau. Các bạn có thấy như nhau không? Alo? Dạ có. Rồi. Dạ có. Vậy thì sau khi đã có lớp này trên thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì chúng ta nhớ một điều rằng để muốn làm tối thì người ta sẽ chọn là bước 1, chọn vào layer đó. Nó là màu xanh mà, nếu nó hòa trộn không như này thì có phải nó là màu xanh không? Các bạn có nhìn thấy không có hòa trộn thì là màu xanh không các bạn? Dạ đúng rồi. Ok. Vậy thì không hòa trộn này các bạn có thể giảm opacity thì ngay lập tức là sẽ làm sao? Nó sẽ mờ đối tượng dưới không ạ? Các bạn có thấy background của tôi như thế này được chưa? Ổn ạ. Ổn rồi đúng không? Đấy, đây là một phương pháp nhé. Có nghĩa là bạn hãy chọn một cái màu và sau đó bạn dùng opacity bạn hòa trộn nó vào. Thì có phải nó sẽ nhìn thấy thằng lớp dưới giống như nước kính mờ không? Nào, cả lớp mình nghe đoạn tôi nói đoạn này chưa? Dạ xin ạ. Rồi, tiếp theo. Vâng ạ. Bắt đầu làm này. Lại phóng to một tí. Nhưng cách mà tôi vừa chỉ bạn đấy là cách số 1. Còn cách số 2 chúng ta làm bằng cái nào? Vậy thì tôi dạy cho bạn thay màu nhé. Tôi dạy cho bạn làm trầm màu nhé. Cái màu nó đang bị sáng quá tôi có thể dạy trầm lại được bằng cách bước số 2 là chọn vào layer. Tiếp theo chúng ta chọn vào normal và bạn sẽ chọn vào multiply. Có nhìn thấy chữ multiply dưới chữ darken không ạ? Alo? Có. Thì multiply là giá trị làm cho nó đậm màu, có nghĩa là làm cho đối tượng đi tối màu đi thì là chọn vào đây. Các bạn có thấy tối màu không? Tối quá. Tối quá. Vậy thì lúc này chúng ta kết hợp giữa opacity và multiply thì nó lại cực kỳ tốt cho các bạn bằng cách là nhìn là kéo này. Thấy chưa? Độ sâu của sắc độ nó tốt hơn hẳn so với opacity, bởi vì multi nó sẽ làm được điều này. Nhìn chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Hiểu rồi. Ok. Hiểu rồi ạ. Vậy thì sau khi mà chúng ta làm xong thì chúng ta đã có một cái bố cục làm rất ổn, rất tốt rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến một phiên bản tiếp theo. Đối với những cái nền tảng thiết kế ở bên ngoài, người ta rất thích sự công nghệ. Người ta rất thích ánh sáng, công nghệ ánh sáng thì làm bằng cách nào? Thì tôi cho các bạn xem một cái nền tảng như sau là Ctrl O. Nhớ nhá. Đoạn này đáng nhẽ bài hôm nay là đã kết thúc rồi. Nhưng chúng ta sẽ học nâng cao một tí là thử quen kết hợp. Nói về một xu thế của thị trường là bây giờ người ta rất thích dùng ánh sáng. Thì bằng cách nào? Thì vậy chúng ta phải đi kiếm ánh sáng. Được chưa? Và tất nhiên chúng ta phải chọn vào một cái nên gọi là background. Ok, tôi chọn vào thư viện ảnh. Cái này là thư viện thần thánh. Được chưa? Và sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nên gọi là background. Sau đó thì bạn sẽ chọn vào texture cho tôi và bạn kéo xuống dưới. Đây là giá trị thư viện đây ạ. Được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái mà nó có sẵn đây. Alo, các bạn nhìn thấy cái này chưa? Rồi ạ. Dạ rồi. Thì lúc này tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của chúng ta là tôi ấn vào Ctrl V. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Nhưng khi tôi Ctrl V thì tôi lại không để ý là nó nằm ở đâu nên là xin lỗi các bạn. Nhớ trước này, F7 này. Các bạn muốn cho vào đâu thì bạn sẽ chuột phải chọn vào đó. Có nhìn thấy trên cái lớp này của tôi không ạ? Dạ rồi. Ok. Lúc này tôi đặt lên phía trên tôi lập ra Ctrl V lúc này thì có phải nó nằm ra ngoài không? Nhìn thấy trên khung chưa? Dạ đúng rồi. Trên khung chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ rồi. Rồi, giải thích một tí về cái phần này. Nếu bạn nào có giấy bút thì hãy ghi, hoặc là tí nữa xem lại video hãy ghi cho tôi rất kỹ cái này. Nguyên tắc dùng trong Photoshop cũng giống như trong phim ảnh. Nếu bạn này sau này học về Photoshop tốt thì bạn chuyển sang phim ảnh thì các bạn có thể làm được hòa trộn này, bởi vì tính năng rất giống nhau. Nhưng nó chỉ khác nhau là một là bạn làm chuyển động, còn tôi thì tôi làm về ảnh tĩnh. Thế thôi.
Nên là các bạn đẩy sang quảng cáo rất dễ. Nên là tư duy cũng dễ luôn cái việc đó. Các bạn nhìn này, để muốn loại trừ nền màu tối thì cái này phải là hòa trộn sáng. Hòa trộn sáng thì màu tối bị triệt tiêu và màu sáng sẽ được giữ lại. Vậy thì trong vấn đề hòa trộn của chúng ta, nó chính là tiền thân cho việc làm blend màu một cách sâu, kỹ và chuyên nghiệp. Thì các bạn nhìn này, bước số 1 chọn vào layer. Hoặc các bạn có thể cho cái thằng này lên trên tất cả cho tôi, cho lên trên tất cả, được chưa? Bước số 1 chọn vào layer, loại trừ màu đen nhá, chỉ giữ này màu sáng nhá. Bước số 2 bạn chọn vào normal. Bước số 3 bạn chọn vào phần lighten, xuống dưới là scaling. Các bạn nhìn thấy chưa? Có nghĩa là khi chọn vào đây thì ngay tất cả màu tối sẽ bị triệt tiêu và nó chỉ giữ lại màu sáng thôi. Nên chính vì vậy mà lúc này chúng ta nhìn thấy còn đốm sáng chưa? Các bạn có nhìn cái này không ạ? Được. Đây, nhìn thấy là normal, có phải màu tối vẫn còn không? Nhưng khi sổ xuống chọn vào đây hòa trộn như này thì có phải màu tối sẽ bị triệt tiêu không? Bởi vì cái khu vực mà tôi đang chọn như này, từ đây xuống đây này là hòa trộn làm sáng ảnh. Mà làm sáng ảnh thì chắc chắn sau này màu tối sẽ bị triệt tiêu. Giống như sau này bạn làm da người, bạn làm đối tượng sáng lên thì phải dùng chiêu này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhờ? Alo. Rồi. Nào. Các bạn nhìn nhá, lúc này tôi sẽ chọn vào đây là hòa trộn sáng ảnh. Và lúc này tôi phát hiện là cái này nó có một tính chất làm sao nó hơi bị to. Tôi có thể ấn vào Ctrl T. Tôi có thể giữ shift, tôi kéo bẹt lại được không ạ? Alo, các bạn nhìn thấy tôi bị kéo bẹt lại chưa, như này chưa? Rồi. Quảng cáo cho đồng hồ, quảng cáo cho công nghệ, quảng cáo cho phim ảnh, quảng cáo cho những ánh sáng của phim thì các bạn có thể dùng chiêu lúc này. Lúc này tôi thu nhỏ lại. Sau đó khi thu nhỏ lại xong thì bạn có hai lựa chọn là bạn có thể làm sao ra góc bạn xoay này. Và đã là xoay thì phải xoay theo chiều của đối tượng này này, đặt vào đúng đôi đây này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi ạ. Đấy, bên ngoài thì rất thích công nghệ nên là nhớ một điều rằng nếu khách hàng chọn công nghệ thì mình làm được công nghệ. Đấy là giá trị về giá trị của chúng, nhưng lại không phá vỡ đến định dạng là chúng ta biết về mỹ thuật. Ok, sau khi đã có một cái xong ấn Enter, tôi giữ phím Alt, tôi kéo một phát sang bên này, tôi có được vị trí số 2. Các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Rồi. Ok. Thì đấy là cái cách làm nhá. Rồi, được chưa? Rồi, sau khi làm xong tôi thoát lệnh ra một cái và tôi phát hiện một điều là cái màu đỏ này hơi bị nổi bật. Tôi chọn vào nó và tôi chọn vào số 5. Tôi chọn vào số 6. Số 5 là opacity bằng 50 với số 6. Số 6 là 60% và số 7 là 70% và số 8 là 80%. Có nhìn thấy cái opacity này của tôi chưa ạ? Alo? Dạ rồi ạ. Đấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta chọn vào số 5 chẳng hạn như này, được chưa? Rồi, chuột phải chọn vào biểu tượng này, chọn vào số 5. Được chưa? Được chưa? Số 6 được không? Số 8 được không? Vậy thì trên tôi có thể để sáng hoặc là để như này được không ạ? Đấy, trầm thôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì phần này chính là phần text. Và đã là text thì cũng giống như Google thôi. Bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ. Và phông chữ nên phù hợp với kính thì bạn nên trên Google search cho tôi là phông kính thời trang. Nhưng mà phông kính thời trang phải viết bằng tiếng Anh. Nếu bạn nào không viết được từ tiếng Anh, hãy vào Google dịch ghi tiếng Việt thì nó sẽ dịch ra tiếng Anh cho bạn. Thì bạn chỉ cần thêm cho tôi và trong Google nó sẽ tìm đến cho bạn là tìm phông, tải phông nhưng bằng tiếng Anh. Mình đánh tiếng Việt nó dịch tiếng Anh cho mình thì mình làm được điều đó. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong tôi sẽ chuột phải chọn vào đây và chúng ta sẽ chọn đến một cái nền tảng. Và nội dung này là khách hàng sẽ cung cấp cho các bạn nên là các bạn không bao giờ tự bịa, bởi vì tự bịa ra đôi lúc nó sẽ bị ngắn quá nhá. Các bạn sẽ thích vào đây. Tôi đang bật file Word này một tí. Được chưa? Nào, lúc này chúng ta có một giá trị như sau nào. Free ship tận nhà. Lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ đặt một cái text sang đây và tôi sẽ ấn vào vị trí như cho các bạn. Và lúc này sau khi chọn xong tôi ấn vào Ctrl T kéo ra. Và nhớ một điều rằng là sau khi chọn xong thì bạn nhớ là cái này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đặt vào đây, back lên phía trên và tích vào đây một tí, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là text đầu tiên của tôi. Và thường text đầu tiên này các bạn sẽ để ý cho tôi một cái giá trị như sau là các bạn có thể chọn vào T. Rồi bạn có thể chọn vào biểu tượng nhìn nhé. Nhìn này, ấn vào T
và tích vào biểu tượng thanh thuộc tính ngang phía trên thì nó sẽ có chữ cho cái phông chữ của bạn. Bạn có thể tích vào đây thay phông. Rồi có nhiều bạn bảo là thầy ơi, nhưng mà em muốn rằng cái text phông chữ này nó phải là giá trị là tiếng in hoa, thì là một cách nào? Thì các bạn nhìn vào cho tôi đây, và nó có biểu tượng chữ TT thì tôi tích vào đây một cái thì nó sẽ là có như này. Và sau khi đã có như này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi đã có một cái text, và cái text nào của tôi là khá to nên tôi sẽ thu nhỏ lại. To hay nhỏ thì ít nhất nó phải nằm trong cái khu vực mình mong muốn đã. Rồi, xong phần thứ hai thì các bạn nhớ cho tôi trong nguyên tắc về dùng chữ thì hãy đi theo thương hiệu của logo. Logo này chữ nét mảnh này, thử xem có dùng được không. Thì trong cái phần chữ của chúng ta nó có biểu tượng T này. Tôi đang dùng phông chữ này, được chưa? Rồi, mọi người nhìn cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Rồi thầy ơi. Và các bạn có thấy là text tôi đặt giữa cái khoảng không không ạ? Alo? Thấy à. Rồi, tiếp theo này. Dạ thấy à. Trong một phông chữ của chúng ta nó có các thuộc tính là bold, lá, nét đậm. Nhưng ngoài ra nó có nét gì? Nét mảnh. Có được không các bạn? Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Dạ rồi ạ. Màu sắc của các bạn lúc này các bạn không muốn thay đổi nhiều thì bạn hãy chọn cho tôi màu trắng và chọn thuộc tính là ok, tôi chỉ vào đây. Màu của chữ thì tích vào đây. Màu đỏ như này được không? Hay là màu vàng da người như này được không? Hay màu như này được không? Phải nhìn. Nhớ nhá, tôi đang dùng thương hiệu nên tôi sẽ chọn như này. Chẳng hạn. Ok, tôi chọn màu đỏ như này. Đấy, tùy theo tính chất mà các bạn mong muốn. Được chưa? Rồi, sau khi đã có flip tận nhà rồi, bây giờ chúng ta sẽ có một tiêu chí thứ hai cho các bạn. Và tiêu chí này thì các bạn nhớ cho tôi là nó sẽ có cái gì áp dụng shop trên giá trị bao nhiêu đây. Chúng ta có giá trị như này, Ctrl C. Chúng ta cứ đánh text là đã, còn cái việc của chúng ta sắp xếp sau thì chúng ta sẽ tích vào đây. Và cái text này rất là dài, tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to cho các bạn. Được chưa? Áp dụng trên shop đơn hàng từ 2. Áp dụng trên shop, vậy tôi có thể xuống dòng được cái đoạn này không ạ? Cả nhà mình có nhìn thấy tôi áp dụng đường này không chưa? Vâng. Vâng. Rồi, xuống dòng được thì đơn giản là text của chúng ta nó gọn gàng hơn. Và chúng ta có thể ấn vào T. Chúng ta có thể căn sang phải được không ạ? Cả nhà mình nhìn thấy cái đoạn này căn sang phải chưa? Alo? Dạ rồi. Rồi. Dạ rồi. Xuống dòng nhá. Rồi, căn bằng này thì căn bằng đầu hai phía trên rồi. Tiếp theo là trong cái phần này tôi có thể dùng T và tôi copy cái chữ này ra được không ạ? Như này. Ctrl X được không ạ? Các bạn nhìn thấy Ctrl X của tôi chưa? Sau đó tôi dùng T và tôi tách ra, bởi vì khi tách chữ ra như này thì chúng ta sẽ sắp xếp chữ cực kỳ dễ dàng. Ví dụ tôi muốn nhấn mạnh vào chữ 200k được như này đúng không ạ? Được. Alo? Các bạn hiểu cái ý tôi muốn nói chưa? Rồi, cái text này, text trên là in hoa rồi thì text dưới tôi phải làm sao? Phải mờ, phải là thường thôi, có được không ạ? Nguyên tắc chữ trên in hoa, chữ dưới thường. Và tôi đang dùng một loại phông nên là chữ thường thì phải trở về T. Chuột phải chọn vào T. Bước 2 chọn vào bảng điều khiển. Bước 3 bỏ chữ TT đi. Đấy, các bạn nhìn đây không? Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng chúng ta sẽ chọn vào một cái T và chúng ta thay đổi một cái màu sắc. Ví dụ cái màu này tôi để một cái màu chìm như thế này. Hoặc các bạn có thể để cho tôi một cái màu trầm hơn. Ok, hiểu cái phần này chưa? Ok, được chưa? Rồi tiếp theo cái phần 200k này tôi được quyền làm sao T và tôi sẽ chọn cho nó chiều cao. Nhớ nhá. Phóng to này. Khi làm về thiết kế bạn phải để ý phần này cho tôi, đó là gì? Thực ra bản chất tất cả những cái phần xếp như này nó đều theo hình chữ nhật hết. Kéo đây cho tôi. Chiều cao của 200k này bằng chiều cao của hai cái này cụm lại. Ok. Lớp mình hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Ok. Và lúc này trong cái phần text của chúng ta thì có thể căn trái, có thể căn phải. Được chưa? Chúng ta có thể chọn lựa như sau. Ví dụ chữ tận nhà. Tôi có thể xuống dòng. Tại vì tôi đang dùng một phông, tôi có thể được quyền dùng hai phông. Cái chữ free ship này của tôi sẽ làm sao? Tôi có thể cho nó to lên được không ạ? Alo? Được. Được. Được thầy. Ok. Vậy thì tôi sẽ đầu tiên có thể cho nó dày lên.
Thậm chí này cho dày lên, sau đó tôi lại cho to lên. Và to lên nó nằm đâu? Đây là kích thước phông chữ 23. Tôi có thể cho lên giá trị là 36. Đây chữ tôi đây. Nhưng chữ của chúng ta đang bị căn gì? Căn trái. Tôi có thể ấn vào sang căn sang phải được không? Nhưng nhớ một điều rằng khoảng không của chúng ta rất quan trọng. Các bạn nhìn chưa? Bọn nước ngoài nó hay đặt theo kiểu này. Tây, chữ Tây thì tôi mới dùng kiểu này nhá. Được chưa? Chuột phải chọn vào chữ 200k, chuột phải chọn vào đây, áp dụng kéo này cho tôi. Tôi căn hết sang phải cho các bạn và tôi kéo xuống một tí. Tôi cầm này tôi kéo xuống một tí. Mọi người có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Đó. Rồi ạ. Rồi tiếp theo đẩy lên một tí, tại vì tôi có tính chất kéo màu nên tôi sẽ đẩy lên trên cái này một tẹo này. Rồi cái này thì tôi sẽ chọn vào chữ 200KT. Tôi sẽ chọn cùng với màu cái thằng này thử xem nó có ra gì không. Đây ok cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái điều này của tôi chưa? Alo. Rồi cái chữ này của các bạn có thể ấn vào Ctrl T và có thể là phóng to nha, đừng nữa không các bạn? Alo. Miễn sao nha, miễn sao nhá. Nhìn này. Thì khoảng không của chúng ta nó có một cái giá trị như sau là bên tay phải. Cái này khá là giống một cái voucher. Cái này rất là giống một cái thư. Cái này giống một cái thiệp đi xem thời trang. Đấy, mang hơi hướng như vậy. Rồi, sau khi đã làm xong điều đấy thì lúc này tôi sẽ nói cho các bạn về tiêu chí của đặt chữ là chúng ta có thể căn phải, căn trái. Được chưa? Nhưng vẫn phải nằm ở trung tâm để nhìn dễ nhất. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Text của chúng ta nó có text chính, text phụ. Text chính có thể là bold, text phụ có thể là nét mảnh. Vậy thì nó sẽ có giá trị tương phản giữa gì? Dày và mỏng, to và nhỏ, sắc độ sáng và tối. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Rồi. Vậy thì đây, thực chất bản chất của việc design về chữ thì việc đầu tiên các bạn có thấy là cái này nó giống hình chữ nhật này không? Đây có phải hình chữ nhật không em? Lập ra một layer mới cho xem nhá. Này, đổ màu này. Tôi chọn các bạn xem là bản chất cuối cùng của chữ là gì? Sắp xếp các hình chữ nhật khác nhau. Các bạn có nhìn thấy đây có phải giống hình chữ nhật không? Alo? Rồi, tôi giữ phím Mang, tôi lại copy một cái chữ nhật này lên, tôi ấn vào Ctrl T, tôi sẽ giữ Shift tôi kéo ra như này và tôi giữ Shift tôi kéo xuống như này được không ạ? Được. Giữ phím Mang tôi kéo xuống đây và tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi kéo sang như này được không ạ? Tôi giữ Shift tôi kéo xuống như này được không ạ? Giữ Shift tôi kéo như này được không ạ? Và cái này tôi sẽ kéo như này được không ạ? Giữ phím Mang tôi kéo sang bên này được không ạ? Được. Ctrl T tôi lại giữ Shift tôi kéo như này được không ạ? Cả nhà mình có nhìn thấy cái điều này không ạ? Thấy. Vậy thì các bạn biết đây là một trong những cái tiêu chí của sắp xếp bố cục chữ chưa? Vâng ạ. Ok, vậy thì lần sau chúng ta sắp xếp chữ chúng ta cứ cho gọn gàng trong hình chữ nhật chứ tôi. Nó có ngắn dài, nó có to nhỏ, thế là chết rồi. Còn phần thứ hai là gì? Chúng ta phải có gì? Nó gì? Có phông chữ đậm và phông chữ nét mảnh. Dày và béo, cong và thẳng, to và bé, rỗng và đặc. Đấy là những tiêu chí mà sau này chúng ta sẽ áp dụng cho chữ. Đến phần này khả năng tôi lại dạy cho các bạn thiên về nhiều chữ hơn. Được không ạ? Ok, thì lúc này tôi sẽ chuột phải chọn vào đây. 13 tôi xóa đi. Chuột phải chọn vào đây. Xóa đi. Và tất nhiên muốn đẹp hay không thì phải ngồi ngắm. Chứ chả có ai một phát được ngay cả. Đúng không ạ? Rồi tôi sẽ chuột phải chọn vào vị trí layer 13. Rồi chuột phải chọn vào layer tiếp theo. Và tất cả hai cái chữ này tôi chuột phải thằng số 1. Giữ Shift chuột phải thằng số 2. Nhìn thấy hai cái thằng chưa? Sau khi chọn hai thằng xong tôi ấn vào T thì đây là màu của nó thì tôi sẽ chọn cho các bạn một cái màu như sau. Đây màu này tôi tăng trầm lên, tăng sáng lên. Ok. Các bạn có nhìn thấy cái chữ này của tôi không? Có. Đấy nhá. Rồi bắt đầu thay đổi này. Cái màu này em muốn rằng nó hơi thiên vào tẹo xanh có được không ạ? Chuột phải chọn vào miếng 13. Nhìn thấy cái này chưa? Thì cái miếng 13 này muốn đổ màu một cách chính xác cho nó thì bằng cách nào? Thì có phải là khóa nền. Bước 2 đổ màu bằng cam, đen là đổ màu xanh. Có nhìn thấy màu xanh của tôi chưa? Alo. Dạ rồi. Và lúc này cái này trồng của tôi là hơi ít, tôi sẽ chọn số 3 thôi. Rồi, có nhiều người bảo thế nhưng mà cái này của em là em không thích nó nằm đây đâu. Nhìn này, chỗ này, em có thích em để nguyên như này có được không? Hay là em để nuôi vào trong một tí như thế này và thầy cho em cái opacity rơi tầm khoảng 50% được không ạ? 20% được không ạ?
Đấy, ví dụ thế. Còn có nhiều người bảo là thầy ơi nhưng mà em lại không thích cái này lắm. Ok, vậy thì chúng ta sẽ đẩy cái này lên 100%, rồi chúng ta ấn vào Ctrl T, rồi chúng ta sẽ xoay ngang ra như này, được không ạ? Xoay ngang để làm gì? Đặt vào dưới đây này. Mọi người có nhìn thấy dưới chân này chưa? Rồi. Đấy, tính năng công nghệ này nó sẽ có những cái này. Và giữ phím Nam lại kéo một phát lên trên đây được như này, được không? Và cái phần này phát sáng thì tôi cũng không cần nữa, thì tôi có thể tắt bỏ nó đi này cho các bạn xem. Cả nhà mình nhìn thấy cái thiết kế này chưa? Alo? Rồi. Rồi. Tiếp theo nhá, các bạn nhìn này. Trong cái phần chữ, trong phần hình của chúng ta đã design xong, chúng ta có thể thay đổi một loài chất liệu khác nhau để làm sao cho nó có chiều sâu. Thiết kế chúng ta có nét đậm, nét nhạt. Đây ạ. Vậy trong cái phần chữ này các bạn có thể có những cái cách khác được không? Giữ phím Man. Giữ phím Man là copy, còn giữ phím Ctrl tích vào cái ô thu nhỏ của chữ thì cũng quay trở lại vùng chọn của cái chữ được. Các bạn nhớ cho tôi, nhìn thấy cái vùng chọn của cái chữ chưa? Dạ rồi ạ. Rồi, xong chưa? Thì các bạn nhìn này, lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu tên là màu hồng như thế này đi. Thì có phải khi tôi đổ màu thì có phải nó tạo ra chữ nhưng không phải là phông không? Đây. Đổ màu xong thì Ctrl D kéo cho bạn xem. Có nhìn thấy chưa? Không phải là phông. Nhưng mà khi tôi có xong này tôi lại giữ phím Ctrl, tôi quay trở lại vùng chọn cho nó. Thì lúc này tôi dùng công cụ M là dịch chuyển vùng chọn sang trái. Xuống dưới. Có phải như này không? Phóng to cho mọi người xem. Nó lệch so với cái chữ một tí này. Mọi người nhìn thấy sao lệch chữ một tí chưa? Rồi. Bây giờ nếu tôi ấn xóa thì có phải nó chỉ để lại cái viền bên ngoài một tí không các bạn? Dạ. Xóa nhá, đen này. Dạ đúng rồi. Thì có phải nhìn thấy cái viền này của tôi chưa? Đúng không? Alo? Đúng rồi. Đấy rồi. Vâng rồi ạ. Sau khi đã có cái này xong thì tôi lại bảo là có- thầy ơi nhưng mà tôi lại muốn cái này nó màu sáng lên một tí. Ok, khóa nền rồi. Khóa nền. Tôi đổ cái màu này sáng lên. Ok, tôi chọn vào màu đầu tiên đã. Sau đó tôi đẩy sáng bằng cách tôi chọn màu sáng hơn một tí. Được màu sáng ngay chưa? Đổ màu bằng lệnh Alt Enter. Lúc này sau khi đã chọn xong thì tội gì mà không cầm cái đối tượng này đặt vào vị trí cũ như thế này được không ạ? Nào lệch sang bên trái một tí. Mọi người có nhìn thấy cái chữ tôi mới chưa? Ô, được chưa? Mọi người hiểu bản chất chưa? Vậy thì từ mỗi cái chữ thì chúng ta có thể làm ra rất nhiều loại. Và chúng ta có thể được quyền làm sao hả? Chúng ta có thể chọn vào giá trị làm sao? 50 được không? 50 thì nó như này này. Nhìn chữ hiền hòa chưa? Dịch chuyển sang phải xuống dưới một tí để tạo ra một cái viền như thế. Ok, hơi nổi. 30 được không? Thì cũng phải nhìn chứ. Các bạn có đồng ý tôi điều này không ạ? Alo? Dạ có. Rồi. Và tiếp theo nữa là gì? Chữ của chúng ta cũng giống như là hình. Vậy thì tôi có thể đưa chất liệu vào được không? Được thầy ơi. Ok, cảm ơn mọi người. Tắt bỏ cái này đi. Và chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta bắt gặp một cái tên nào D, chúng ta chọn một cái tên là tư liệu, chúng ta chọn vào chữa lọc và chúng ta có một cái tên gọi là background. Có phải là cái này đã được học chưa? Cái này vừa làm được đúng không? Đúng cái này chưa? Vâng ạ. Các bạn có thể được quyền Ctrl A chọn hết. Bạn được quyền Ctrl C là copy và sang file thiết kế của các bạn thì có phải chuột phải vào biểu tượng của cái text không? Các bạn sẽ ấn vào Ctrl V giúp mình. Và lúc này cái này nó chỉ nằm trên cái này chữ một cái thôi. Các bạn nhìn thấy chữ chưa? Và chúng ta được quyền cho cái này vào trong chữ được không? Chữ là khung mà. Nên tôi chọn vào Ctrl G được không? Nhìn thấy chưa? Dưới. Ok, giữ phím kéo vào đây. Được chưa? Đấy, tôi giữ cái chữ tôi sẽ kéo nuôi đây, được chưa? Đấy, các bạn có thấy là chữ của tôi có thể như này được không ạ? Alo? Được. Ok, xóa đi. Không thích lại xóa đi. Vậy thì cái chữ của chúng ta nó không bị khô cứng nữa, bởi vì lý do là chúng ta có thể đây tôi không thích để cái này nữa, tôi được quyền tôi xóa đi, bởi vì không thích là xóa. Không phải suy nghĩ gì quá nhiều đâu. Tiếp theo tôi lại ấn vào Ctrl O tiếp theo một lần thứ hai và chúng ta tìm đến nơi gọi là hoa background.
Và đã là hoa background thì các bạn biết là nó có nhiều thể loại hoa khác nhau. Rồi, mọi người nhìn thấy hoa tím của tôi chưa? Alo. Thử quả hoa tím nhá. Nhìn chưa? Rồi, hoa hồng, hoa tím và hoa hồng như này được không ạ? Nào, Canchona chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế. Nên phải đi con nên đi tìm ảnh một hoa không? Nào, sau khi chọn xong thì ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Bằng lệnh là phím An, thu nhỏ lại kéo vào đây, thu nhỏ lại kéo vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ xoay dọc cái này ra. Tôi sẽ kéo sang này. Mọi người nhìn cái này chưa? Thấy thế. Rồi, chọn vào Ctrl G thì các bạn thấy ngay lập tức tôi có một hiệu ứng bông hoa nằm trong cái chữ này của tôi được không ạ? Rồi, đảo ngược đi một tí bằng lệnh là chuột phải, chọn vào Horizon được không ạ? Học cái này chưa? Alo? Dạ rồi. Ok, Dạ rồi ạ. hiểu cái này chưa? Rồi, lại không thích cái này lại Ctrl O. Ctrl O chúng ta có thể dùng một chất liệu khác, có thể là hoa lá rồi tất cả thứ đều có trong giá trị background của chúng ta. Và lúc này thì các bạn có thể là có ánh sáng này, nhìn thấy chưa? Rồi các bạn có thể chọn lựa cho tôi những cái background liên quan đến phần Photoshop. Rồi chúng ta sẽ chọn đến G. Hôm nay tôi đã nói phần chữ cũng khá là kỹ rồi cho các bạn. Rồi các bạn lưu ý là các bạn làm cho tôi những cái việc đó. Ok, có thể chọn vàng. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của chúng ta là chuột phải chọn vào biểu tượng. Ctrl V. Và lúc này các bạn ấn vào Ctrl G cho tôi. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái background của chúng ta là bằng vàng. Và đây cũng là một trong những xu thế khách hàng rất thích. Alo, hiểu cái này chưa? Alo? Dạ rồi. Các bạn hiểu cái tính chất nào? Rồi các bạn hiểu về những cái câu chuyện của chúng ta. Vậy thì có những cái trường hợp sau này chúng ta có thể làm sáng làm tối, làm những cái kiểu gì đấy là tùy chúng ta. Ok, vậy thì màu xanh này chúng ta sẽ phải thay đổi lại. Ví dụ tôi khóa nền, tôi lại chọn một cái màu y ngắn, tôi chọn vào đây. Án, đây. Thấy chưa? Và lúc này tôi sẽ tăng cái giá trị này lên màu đậm hơn. Màu thẳng, được chưa? Màu cùng màu. Chuột phải chọn vào thằng số 2 là cái này, tôi lại chọn vào khóa nền, tôi lại đổ màu bằng DNT. Hiểu phần này chưa nhỉ? Alo? Hiểu rồi ạ. Đó. Vậy thì với cái bài hôm nay thì tôi đã chia sẻ cho các bạn về cái cách tạo hình bố cục với dạng đường thẳng và đã có tạo ra cho chúng ta nét mảng này, chúng ta tạo ra tiêu chí bố cục như nào này. Còn sau này chúng ta sẽ làm ra rất nhiều những cái yếu tố khác. Tất nhiên phải có chữ này, phải có hình này. Đây, tôi cho các bạn xem một cái bài tên là kính. Tất nhiên là cái phần này thì các bạn cũng phải xem là từ một cái bố cục chúng ta có thể đẻ ra nhiều loại bố cục khác nhau. Chúng ta có thể làm đủ các thể loại bố cục cho các ngành hàng khác nhau nha. Nếu chúng ta là người có nhiều tư liệu. Đây, tư liệu đây. Ok, chúng ta chọn vào kính mắt và đây là một trong những cái bài về đường tròn. Chúng ta sẽ học về hình tròn sau nhưng tôi có thể làm bố cục khác. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Hiểu rồi ạ. Đấy, lại nhìn sang trái nhưng mà lại nhìn sang phải. Tại vì sao cái này nó hợp với nữ? Bởi vì nó là bố cục đường cong, hợp với hình tròn. Nữ chọn với hình tròn, nam chọn với đường thẳng. Nên là các bạn sẽ nhớ này, đây là những cái yếu tố để mình có thể làm về thiết kế. Chúng ta sử dụng background khác nhau để làm. Và tất nhiên đây là bước số 1 và đây là bước số 2. Và bước số 1, bước số 2 đều là hai tông màu khác nhau. Tất nhiên cái này có thể làm cho ảnh nó đẹp lên được nữa, nhưng bây giờ không phải lúc. Các bạn hiểu cái này chưa? Các bạn có nhìn thấy cái ảnh này của tôi sắc nét hơn ảnh này không? Alo? Nhìn chưa? Này, cho so sánh này, Windows AG và chúng ta chọn vào biểu tượng là 2 ô. Đấy, kéo cho các bạn xem. Có nhìn thấy cảnh bên tay trái của cái người này có phải nó trông nó thắm hơn không? Alo? Được chưa? Rồi, ok, nhìn này. Vậy thì để muốn, có nhiều người bảo nào thế, vậy thì em muốn hiểu về đẹp cái ngày. Thì đây, rất đơn giản này, nhìn này. Cái ảnh này nó phải trong, nó phải sắc nét hơn. Thì bạn phải làm cho tôi một cái thao tác. Và cái thao tác đây sẽ làm cho các bạn đẹp ngay. Bằng cách như sau, các bạn nhìn này. Chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2, nhìn nhá. Đây là hai đối tượng của chúng ta này. Chúng ta sẽ chỉnh màu cho nó bằng cách như sau, hoặc là không thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào chính thẳng số 1. Ctrl Z.
Ctrl G thì nó lại chui ra, thì chúng ta lại chọn vào Ctrl Alt G lại chui vào. Sau đó bạn chỉ cần hòa trộn cho tôi giá trị là short line. Nhìn đây, short line trông nó đậm hơn chưa? Cả nhà mình nhìn thấy đậm hơn chưa? Dạ rồi. Thì lúc này giảm cái opacity xuống cho tôi cái vừa thôi. Đấy, nhưng mà ít nhất thì cái ảnh của chúng ta nó cũng sắc độ hơn, nó tốt hơn. Đó, thì đấy là giá trị của các bạn. Được chưa? Hiểu phần này chưa đã? Alo. Dạ rồi ạ. Rồi bài hôm nay chúng ta kết thúc ở đây. Nhìn thấy nhá, các bạn nhìn thấy cái ảnh chưa? Và kết quả cuối cùng chúng ta là cái này đấy ạ. Alo. Dạy một bài mà các bạn có thấy là nó mất cả một buổi không? Chứ làm gì có chuyện dạy nhanh được. Có trời nhiều thứ. Nó nhiều thứ như thế mà bây giờ để muốn làm đẹp thì các bạn có thấy làm gì có kiến thức nào cơ bản ở đây. Đúng không? Nhiều thứ quá. Nó phải là kinh nghiệm, nhưng mà vấn đề là từ cái mà tôi đang dạy cho bạn từ vùng chọn chưa có gì làm mềm cả, nhưng cái này nó có tính ứng dụng, và ứng dụng này nó sẽ khiến cho các bạn làm ra nhiều thứ được. Bạn chỉ cần có cái bố cục này, bạn chỉ cần có những hình ảnh mà bạn tư duy cho tôi thì ngay tức bạn đã ra một sản phẩm mới. Trang sức cho đàn ông, trang sức cho phụ nữ, trang sức cho tất cả những nền tảng. Ok, hiểu cái này chưa? Rồi, bây giờ thì phải xếp lại, không thì mất. Ok, xếp lại, tôi sẽ có phần TK2. Được chưa? Rồi, sau khi TK2 thì bây giờ chúng ta sẽ có bạn nào có câu hỏi gì đối với cái bài hôm nay không? Alo. Em vừa mới vào, thầy gửi lại bài cho em Thì coi. tất nhiên rồi. Mới vào thì chắc chắn là phải xem lại cái chắc rồi. Đúng không? Xem đi xem lại có khi chưa hiểu chưa. Đấy, thấy chưa? Một bài nói kỹ là nó phải như thế này. Và sau này khi mà các bạn học về lâu rồi, các bạn đi làm rồi thì tôi không thích mà các bạn phải giống tôi. Nếu quay lại bảo thầy ơi tại sao hồi xưa thầy lại dạy em ấy, ok vậy thì bây giờ bạn phát triển rồi thì bạn nên phát triển và nâng cấp thiên về cái của mình mong muốn. Đúng không ạ? Nhưng phải có nền tảng gốc chắc về bố cục, tỷ lệ, màu sắc, rồi con chữ, rồi nét màng, rồi xô lệch như thế nào đó, và chữ của chúng ta phải có to vừa nhỏ. Và hôm nay tôi chỉ dùng một phông chữ cho một thiết kế thôi, nhưng nó có đậm nhạt cho các bạn, nó có to nhỏ cho các bạn, nhưng phông nào tùy theo phông nó phải có tính chất là nó có bôn dày bôn mỏng thì nó mới làm được, còn nếu không thì không làm được. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Hiểu. Rồi. Dạ vâng ạ. Các bạn lưu ý là đến buổi sau thì tôi sẽ dành cho khoảng 5 đến 10 phút để giải đáp những cái bạn nào mà chưa hiểu đoạn, thấy đoạn em chưa hiểu, ok. Không nhất thiết phải đợi ở buổi sau, mà các bạn có thể trong cái giá trị bạn hằng học, bạn có thể tương tác trực tiếp với tôi qua Zalo. Tôi một có thể dùng UltraView, hai mở một cái phòng như này cho các bạn vào, tôi làm cho bạn xem. Các bạn hiểu cái này nhá, trừ trường hợp quá khó. Chứ thực ra là nếu mà chúng ta chỉ cần giải đáp bằng câu chuyện là chụp ảnh mấy cái thứ mà các bạn làm được rồi thì không nhất thiết nữa. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Dạ vâng. 2 tiếng nói ra một cái phần thiết kế. Trời ơi, cực kỳ khủng khiếp. Rồi, bây giờ thì sẽ stop xe nhá. Thầy ơi, cho em hỏi. Rồi, em nói đi. Ngày mai mình học AI hả? Đúng rồi, chính xác. Mai học AI, bởi vì thứ hai vừa rồi là tôi bị trục trặc về mặt Facebook. Nên là có nhắn cho các bạn là thứ tư rồi, đúng không? Chúng ta 7 giờ vào, chúng ta lại học bình thường. Và tôi nhớ một điều rằng tất cả những cái tư liệu của ngày hôm nay hoặc là học trên Photoshop nó sẽ đắp cho các bạn về bố cục trên Inút. Và nhớ một điều rằng là Inút chúng ta sẽ phải làm mà người ta nhìn vào người ta không biết rằng bạn này bạn làm trên Inút hay là bạn làm trên Photoshop nhờ. Đấy mới là vấn đề đấy. Nếu trình độ ngang nhau thì bạn đã đạt đến đỉnh điểm rồi. Chúng ta đi làm vào cái chắc nhá. Dạ. Ok, nếu không còn Inút khó hơn hay không thì tùy theo nha. Có nhiều người thì các bạn nào ok học cả hai nhưng phải phù hợp với sức của mình, không lại vào lại loạn hết cả lệnh lên đấy nhá. Đấy, không phải là tự nhiên là tôi phải tách đâu, nhưng mà do mọi người mong muốn tôi vẫn cứ ép mọi người vào thôi. Đồng ý chưa? Còn như thế nào là mọi người tự chịu nhá. Cảnh báo trước rồi đấy. Phải học đi học lại. Đúng rồi, nguyên tắc của học đồ họa là học đi là học lại, làm đi làm lại, được chưa? Chúng ta hãy chắc những cái bài đầu tiên. Bài đầu tiên đừng bao giờ thấy người ta đi đến bài số 10 rồi mình mới chỉ đi đến bài số 2 mà mình đã choạng lên rồi. Mình cứ đi kỹ đi. Sau khi đi kỹ rồi móng chắc rồi thì đi rất là nhanh. Nói cái gì cũng hiểu luôn.
Đấy là kinh nghiệm mà tôi đã dạy rất nhiều năm rồi. Đây là chia sẻ lại cho mọi người. Chứ đừng chạy đua vũ trang là ok, thấy nó đến bài số 2 thì mình đến bài số 2, đến số 10 mình cũng đến bài số 9 là vẫn đi đấy. Nha. Thôi ok, các bạn cứ tiến xa đi, còn mình thì mình cứ ở lại, nhưng mà vấn đề là mình đi chậm. Tại vì trong lớp mình còn có những bạn đã học vô sốt rồi vẫn muốn vào lớp mình để xem như nào để cho chắc hơn. Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ Dạ rồi vâng. ạ. Ok, bye bye, hẹn gặp lại cho buổi sau nhé. Dạ Chúc các vâng. bạn Dạ. một buổi Em tối chào vui thầy. vẻ. Dạ rồi, em chào thầy ạ. Em chào thầy ạ. Bye bye em. Chào thầy. Dạ, em chào thầy.